Câu sau, bà nói với Tô Tĩnh. Tô Tĩnh nghe xong, dĩ nhiên không có ý kiến gì, nhặt kính rơi trên đất lên, liền mở cửa phòng bệnh chạy ra ngoài, gọi bác sĩ trực đến. Dù đã là đêm khuya, nhưng bác sĩ trực vẫn rất tận tâm, đầu tiên là tự mình đến phòng bệnh, xác nhận Tô Lăng thực sự có thể nói chuyện, sau đó liền gọi điện cho các chuyên gia, chủ nhiệm. Người thực vật tỉnh lại sau hơn 1 năm hôn mê, tình huống hiếm gặp này, đối với các chuyên gia y học về thần kinh não bộ, vẫn là vô cùng hấp dẫn. Thế là, giữa đêm khuya, từng chuyên gia trong lĩnh vực này từ nhà đến bệnh viện, tiến hành các loại kiểm tra cho Tô Lăng. Đợi đến khi kiểm tra kết thúc, đã gần 2 giờ trôi qua. Con trai của bà hiện vẫn đang trong giai đoạn hồi phục, hiệu quả rất tốt, tuy nhiên hồi phục là một quá trình dài, hàng ngày ngoài việc chăm sóc, bà và con gái cũng cần chú ý đến những thay đổi tâm lý của cậu ấy trong thời gian này, để cậu ấy không quá lo lắng, hiểu không? Sau khi kiểm tra xong, bác sĩ trưởng gọi Dương Tú Anh và Tô Tĩnh ra ngoài phòng bệnh, dặn dò xong, liền rời đi. Khi Dương Tú Anh và Tô Tĩnh trở lại phòng bệnh, phát hiện Tô Lăng đã ngủ rồi. Thấy vậy, Dương Tú Anh mỉm cười, nói với Tô Tĩnh, hành hạ cả đêm khuya khoắt, thật là, Tĩnh Tĩnh, con cũng đi ngủ đi, đừng để lỡ việc học sáng mai ở trường. Vâng ạ, mẹ yêu. Tô Lăng dần hồi phục, khiến cả Tô Tĩnh và Dương Tú Anh đều vui vẻ hơn rất nhiều, Tô Tĩnh cũng có tâm trạng nói chuyện phiếm với Dương Tú Anh như trước kia. Sau vài câu chuyện phiếm, Tô Tĩnh liền nằm xuống nệm ngủ. Dương Tú Anh thì ngồi ở chỗ Tô Tĩnh học bài trước đó, vẻ mặt từ ái nhìn Tô Lăng đang ngủ say trên giường bệnh. Tuy nhiên, Tô Lăng thực ra không ngủ, chỉ là mượn cớ giả vờ ngủ mà thôi, trên thực tế. Tiến vào trò chơi. Tít, ý thức đang kết nối. Chào mừng trở lại thế giới siêu duy sát. Trở lại không gian ban đầu của siêu duy sát, Tô Lăng liền mở hệ thống bạn bè. Đúng như dự đoán, Trần Toa Toa đã gửi tin nhắn cho hắn. Tiểu Tiểu đáng yêu, thần tượng, em giao dịch xong rồi. Tiểu Tiểu đáng yêu, thần tượng. Hơn 2 giờ bên ngoài trôi qua, trong trò chơi Trần Toa Toa cũng đã hoàn thành giao dịch với người khác. Ở quảng trường trò chơi siêu duy sát, thời gian trôi qua tương đồng với bên ngoài, chỉ khi vào mỗi trò chơi, thời gian mới khác với thực tế. Về nguyên lý, do không hiểu rõ về nghiên cứu ý thức học ở thế giới này, Tô Lăng cũng không biết. Tuy nhiên dựa trên nhận thức về ý thức ở kiếp trước, hắn suy đoán có liên quan đến sự khác biệt trong cảm nhận thời gian của ý thức khi ngủ say. Nhiều người khi ngủ mơ thấy những giấc mơ dài, cảm giác như đã trải qua nhiều năm, nhưng khi tỉnh dậy, lại phát hiện chỉ mới vài giờ trôi qua. Cũng có người cảm thấy chỉ chợp mắt vài phút, nhưng khi tỉnh dậy lại phát hiện đã qua mấy tiếng đồng hồ. Nghiên cứu về ý thức ở thế giới này có lẽ đã đạt đến trình độ có thể phân tích hiện tượng này và ứng dụng vào trò chơi siêu duy sát. Đương nhiên, đây chỉ là suy đoán của Tô Lăng, cụ thể ra sao còn phải chờ sau khi hắn hồi phục, tìm hiểu về ý thức học ở thế giới này mới biết được. Khi nhìn thấy tin nhắn của Trần Toa Toa, Tô Lăng lập tức trả lời. Tô Lăng, anh vừa thoát ra khỏi một trò chơi để phối hợp kiểm tra sức khỏe ở bệnh viện, nếu em xong rồi, chúng ta bắt đầu chứ? Trần Toa Toa cũng rất nhanh trả lời tin nhắn. Tiểu Tiểu đáng yêu, thì ra là vậy, được nha, vậy chúng ta bắt đầu đi. Tô Lăng, được. Sau khi trả lời tin nhắn này, Tô Lăng liền thầm nói, tiến vào trò chơi. Cùng với suy nghĩ này, đáy mắt hắn liền hiện lên một thông báo. Người chơi Tô Lăng xin chào, hiện tại bạn đang ở trạng thái tổ đội, chỉ có thể lựa chọn chế độ nhiều người để tiến hành trò chơi, xin hỏi có tiến vào trò chơi không? Nhìn thông báo hiện lên, Tô Lăng khẽ cau mày, nhưng không quá bất ngờ. Đã lựa chọn tổ đội với người khác, tức là chấp nhận cùng chơi, ở trong trạng thái này, chỉ có thể lựa chọn chế độ nhiều người cũng là hợp lý. Tiến vào trò chơi. Tô Lăng trả lời. Cùng lúc đó, ở quảng trường trò chơi, Trần Toa Toa cũng nhận được một thông báo. Người chơi Tiểu Tiểu đáng yêu xin chào, đội trưởng của đội bạn đã lựa chọn tiến vào trò chơi, xin hỏi bạn có lựa chọn cùng tiến vào trò chơi không? Nhìn thông báo, Trần Toa Toa trả lời ngay, có. Ngay sau khi cô trả lời, ý thức của cả hai đồng thời chìm xuống, cùng nhau đăng nhập vào trò chơi. Cạch, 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 cạch. Trên bức tường loang lổ, cũ kỹ, chiếc đồng hồ tròn không ngừng phát ra tiếng tích tắc đều đặn. Trong căn phòng nhỏ hẹp, hai chiếc bàn gỗ cũ kỹ đặt đối diện nhau, trên bàn bày đầy sách vở và tài liệu, nhưng không được sắp xếp gọn gàng, rất bừa bộn. Ở một góc phòng, ống nước rỉ sét từ trên lầu xuyên qua tường, kéo dài xuống mặt đất, rồi lại xuyên qua lỗ hổng xuống lầu dưới, nước rỉ từ ống thấm vào tường và sàn nhà, khiến cả căn phòng tràn ngập mùi ẩm mốc. Ý thức dần hồi phục từ trạng thái hỗn loạn, ngũ quan tiếp nhận mọi thông tin âm thanh và hình ảnh, Tô Lăng phát hiện mình đang ở trong hoàn cảnh như vậy, ngồi trước một trong hai chiếc bàn gỗ cũ kỹ. Điều này khiến hắn không khỏi nhíu mày. Hoàn cảnh bắt đầu này có phần khắc nghiệt, tuy nhiên so với cơn mưa lớn ở ngoại ô trong trò chơi trước thì tốt hơn nhiều. Sau khi nhíu mày, hắn lập tức nhìn thông tin từ trò chơi và phản hồi từ bản thân toàn chi trong đầu. Bối cảnh thời đại của lượt chơi này, kỳ ảo thần bí. Hình mẫu nhân vật của người chơi trong lượt chơi này, kẻ phản bội giả dối. Nhiệm vụ chính của người chơi trong lượt chơi này, đưa ít nhất một thánh vật đến điện thờ thánh đình. Thời hạn nhiệm vụ trong phó bản là 6 tháng, quá thời hạn chưa hoàn thành nhiệm vụ coi như thất bại, chết trong thời gian nhiệm vụ coi như thất bại. Lượt chơi này là chế độ nhiều người, kích hoạt nhiệm vụ phụ, loại bỏ người chơi của đội khác. Do người chơi Tô Lăng có đánh giá cấp S ở vòng chơi trước, lượt chơi này có đánh giá trung bình là cấp C,
để cân bằng trò chơi, bảo vệ người chơi khác. Độ khó của người chơi Tô Lăng trong lượt chơi này tăng lên, người chơi Tô Lăng nhất định phải bảo vệ đồng đội Tiểu Tiểu đáng yêu an toàn, đảm bảo toàn đội còn sống khi hoàn thành nhiệm vụ. Độ khó của lượt chơi này là phổ thông, người chơi chết hoặc thành công đưa ít nhất một thánh vật đến điện thờ thánh đình sẽ kết thúc, không cần đợi thời hạn nhiệm vụ kết thúc. Phát hiện thuộc tính đơn hướng của người chơi vượt quá người thường, đang tiến hành cài đặt thuộc tính. Cài đặt hoàn tất. Bạn đến một thế giới tràn ngập thần bí, thời đại tương tự như thời trung cổ ở kiếp trước, bạn nhập vai vào một người tên là Chris Diffrent, thân phận của bạn là chủ một văn phòng ủy thác sa sút. Bạn đã nhận được một ủy thác 3 ngày trước, yêu cầu bạn đưa một vật phẩm bí ẩn đến điện thờ thánh đình ở thủ đô Jansi. Bạn đã chấp nhận ủy thác này, đạt được một khế ước thần bí, nếu không đến thành phố trong thời gian quy định, bạn sẽ bị nguyền rủa mà chết. Thời gian quy định hiện tại, trong 3 ngày phải rời khỏi thành phố. Thành phố bạn đang ở tên là Onnas, đây là một thành phố không thể nói dối, thành phố của sự thật, xin đừng nói dối ở thành phố này. Sau khi xem xong từng đoạn thông tin và phản hồi từ bản thân Toàn Chi, Tô Lăng vốn đã cau mày, lại càng nhíu chặt hơn. Thế giới trò chơi lần này lại là một thế giới liên quan đến thần bí. Quả nhiên độ khó mà trò chơi dành cho hắn đã tăng lên không ít. Hơn nữa, giống như thế giới trò chơi thứ hai, bởi vì đánh giá cấp S ở vòng chơi trước, hệ thống lại một lần nữa tăng độ khó cho hắn. Bắt hắn phải bảo vệ Trần Toa Toa, hoàn thành nhiệm vụ khi toàn đội phải còn sống. Điều này khiến Tô Lăng không thể không từ bỏ một vài ý nghĩ khi nhìn thấy hình mẫu nhân vật trong trò chơi này. Ngoài ra, thông tin bằng chữ mà bản thân Toàn Chi phản hồi cũng rất đáng suy ngẫm. Điều thứ nhất là thông tin về thân phận nhân vật hắn đang nhập vai, điểm này không có gì đáng nói. Nhưng hai điều tiếp theo lại rất đáng suy ngẫm. 3 ngày trước nhận được một ủy thác, trong vòng thời gian quy định phải đến thành phố, đây không phải là chạy bo, thu hẹp vòng bo trong trò chơi ăn gà ở kiếp trước sao? Chờ chút, 3 ngày trước nhận được ủy thác, trong 3 ngày phải rời khỏi thành phố. Tô Lăng đột nhiên đứng dậy. Hệ thống chó chết này lại dám trì hoãn thời gian vào trò chơi của hắn. 3 ngày trước nhận ủy thác, trong 3 ngày phải rời khỏi thành phố, nói cách khác, hôm nay hắn phải rời khỏi thành phố này. Soạt. Theo hành động đứng dậy đột ngột, cơ thể hắn vô tình va vào bàn gỗ phía trước, khiến sách và tài liệu bừa bộn trên bàn rơi xuống đất. Động tĩnh này lập tức thu hút sự chú ý của người ngồi sau chiếc bàn gỗ đối diện. Một cô gái da trắng tóc vàng, đeo kính, mặt có chút tàn nhang, mặc váy công sở, mơ màng đứng dậy sau đống sách vở và tài liệu. Sau đó, khi nhìn thấy Tô Lăng đối diện, cô gái do dự hỏi, "Thần tượng, là anh sao?" "Là anh." Khi cô gái da trắng tóc vàng này nhìn về phía hắn, hai người đã có liên hệ, bản thân Toàn Chi trong đầu hắn liền phản hồi, biết cô gái da trắng tóc vàng trước mặt là nhân vật mà Trần Toa Toa nhập vai. Tuy nhiên, thời gian có chút gấp gáp, hắn gật đầu chào hỏi qua loa, rồi vội vàng nói, "Toa Toa, nhanh, chúng ta rời khỏi đây." Dứt lời, Tô Lăng không nói thêm, nắm lấy cổ tay Trần Toa Toa, đẩy cửa đi ra ngoài. Bị bắt tay bất ngờ, mặt Trần Toa Toa lập tức ửng hồng, cô có chút ngượng ngùng hỏi, "Đi đâu vậy anh?" Mặc dù ngượng ngùng, nhưng cô không hề hất tay Tô Lăng ra. Đến chỗ ở lấy cái gọi là thánh vật trước, sau đó rời khỏi thành phố này. Tô Lăng trả lời đơn giản, rồi tiếp tục kéo Trần Toa Toa đi. Rất nhanh, họ rời khỏi quảng trường cũ kỹ nơi có văn phòng, đi đến một quảng trường có đài phun nước. Tô Lăng định tiếp tục đi về phía trước, đến chỗ ở của nhân vật để lấy thánh vật mà người ủy thác đã đưa cho 3 ngày trước khi nhận ủy thác. Nhưng Trần Toa Toa lúc này lại đột nhiên hất tay hắn ra, không đi nữa. Khi hắn nhíu mày nhìn Trần Toa Toa, liền thấy cô bé đang nhìn quảng trường đài phun nước với vẻ ngưỡng mộ, "Oa, anh mau nhìn kìa, cầu hôn kìa." Nghe lời này, Tô Lăng lập tức nhíu mày chặt hơn. Tuy nhiên, hắn vẫn vô thức liếc qua quảng trường đài phun nước. Chỉ thấy trên quảng trường, một thanh niên da trắng mặc quần tây, áo vest, đội mũ lưỡi chai đang quỳ một chân, tay nâng bó hoa tươi, vẻ mặt chân thành cầu hôn một cô gái da trắng mặc váy liền áo, "Emily, lấy anh nhé." Cô gái da trắng vẻ mặt kinh ngạc và xúc động, gật đầu liên tục đồng ý. Thấy cô gái đồng ý, chàng trai vui mừng đứng dậy ôm cô gái, hôn cô, rồi nhìn cô gái, thâm tình nói, "Anh yêu em." Cô gái cũng vui đến phát khóc, đáp lại, "Em cũng yêu anh." Vừa dứt lời, bùm, toàn thân cô gái nổ tung thành màn sương máu. Tiếng hét chói tai vang lên từ miệng Trần Toa Toa, vốn đang ngưỡng mộ, cô bé bị cảnh tượng bất thình lình này dọa đến mức mặt mày tái mét, vô thức đưa tay che mắt, toàn thân run rẩy. Còn Tô Lăng ở bên cạnh cũng chứng kiến cảnh này, đồng tử co rút lại. Hắn không phải bị dọa, chỉ là cảnh tượng này khiến hắn hiểu được ý nghĩa của thông tin thứ 3 mà bản thân Toàn Chi phản hồi. Thành phố không thể nói dối, hóa ra là ý này. Tuy nhiên, hiểu rõ ý nghĩa thông tin thứ 3 của bản thân Toàn Chi, hắn lại càng cau mày chặt hơn. Thế giới này, độ khó quá khoa trương. Nếu không có khả năng phản hồi của bản thân Toàn Chi, đây quả thực là độ khó ác mộng. Nhưng hệ thống lại nhắc nhở hắn, đây chỉ là phổ thông, điều này có chút bất thường. Tuy nhiên rất nhanh, hắn liền hiểu tại sao hệ thống lại cho hắn thông tin là phổ thông. Trước đó vì thời gian gấp gáp, hắn không để ý xung quanh, nhưng bây giờ sau khi dừng lại, hắn phát hiện, ở rất nhiều nơi trong thành phố này đều có biển báo cấm nói dối, ngừng nói dối. Hoặc là cột mốc đường, hoặc là trên tường, hoặc là trên mặt đất. Mặc dù không phải toàn bộ thành phố đều có những biển báo này, nhưng chúng xuất hiện thường xuyên như cột mốc đường,
cách một khoảng lại có. Ngoài ra, người dân trong thành phố này dường như cũng biết điều này. Trên quảng trường đài phun nước, không chỉ có hắn, Trần Toa Toa và đôi tình nhân cầu hôn kia, mà còn có rất nhiều người đi dạo. Khi cô gái kia nổ tung thành màn sương máu, những người xung quanh sau khi thấy cũng chỉ lắc đầu, nhưng dường như không hề ngạc nhiên. Chàng trai cầu hôn cô gái dường như cũng biết điều này, bị máu thịt cô gái bắn tung tóe khắp người, liền ngây người nhìn vũng máu trước mặt, khóc không ra nước mắt. Em luôn nói cảm thấy anh không yêu em, bây giờ anh đã chứng minh anh yêu em, nhưng em, hóa ra người không yêu là em. Chàng trai đứng trong vũng máu, vẻ mặt hoảng hốt lẩm bẩm. Cách đó không xa, hai nhân viên an ninh tuần tra khu vực này phát hiện tình hình, nhanh chóng đi tới. Khi đến gần, một trong hai nhân viên an ninh đột nhiên mở miệng mắng, lại là lũ khốn muốn chết các ngươi, luôn từ nơi khác chạy đến Onnas để chứng minh cái tình yêu chó gì đó. Có biết hàng năm gây ra cho chúng ta bao nhiêu phiền phức không? Nhân viên an ninh vừa mắng, vừa lấy còng tay, còng hai tay chàng trai ra sau lưng, rồi dẫn chàng trai đi. Tức giận quá, liền giơ chân đá cho chàng trai một cái. Vũng máu trên mặt đất vẫn còn, những người xung quanh lại dường như đã quen, không hề để ý. Sau khi chàng trai bị dẫn đi, mọi người trên quảng trường đài phun nước lần lượt giải tán. Tô Lăng nhìn xung quanh, phát hiện thành phố này không phải chỗ nào cũng có vết máu, suy đoán nơi này sẽ có người đến dọn dẹp, thế là cũng không ở lại lâu. Hắn nhìn Trần Toa Toa vẫn đang dùng hai tay bịt mắt, sợ hãi run rẩy, hỏi, em không sao chứ? Không, không sao, chỉ là có chút sợ hãi. Trần Toa Toa run rẩy trả lời. Sau đó, cô xoay người, quay lưng về phía quảng trường đài phun nước, mới dám từ từ hạ tay xuống, lộ ra khuôn mặt tái nhợt. Anh không sợ sao? Trần Toa Toa gượng cười tìm chủ đề, thế giới trò chơi này không phải kỳ ảo sao? Em còn tưởng là thế giới kỳ ảo kiểu kỵ sĩ, pháp sư hoặc là pháp sư siêu phàm, kết quả. Nói đến phần sau, cô dường như lại nghĩ đến cảnh tượng vừa rồi, sắc mặt không khỏi càng thêm tái nhợt, muốn nói lại thôi. Đây là một thế giới kỳ ảo thần bí. Tô Lăng nghe thấy lời cô, lắc đầu, nói, em hẳn là cũng đã xem gợi ý về bối cảnh thời đại mà hệ thống cho em rồi chứ. Sau đó em chú ý nhìn xung quanh, đều là biển báo cấm nói dối, suy nghĩ lại lời của nhân viên an ninh vừa rồi. Anh ta đang mắng chàng trai kia là đồ khốn muốn chết, còn nói bọn họ là từ nơi khác chạy đến, để chứng minh cái tình yêu chó gì đó. Nói cách khác, thành phố này có thể chứng minh tình yêu. Mà phương pháp đơn giản nhất để chứng minh tình yêu là gì? Đó chính là làm cho đối phương nói anh yêu em hoặc em yêu anh, sau đó chứng minh những lời này là thật. Kết hợp với một thế giới kỳ ảo có sức mạnh thần bí, những biển báo cấm nói dối xung quanh, cộng thêm lời nói của đôi nam nữ kia và nhân viên an ninh. Ba thông tin này có thể suy luận ra, thành phố này không thể nói dối sẽ có kết cục giống như cô gái vừa rồi. Nói xong, Tô Lăng dừng một chút, sau đó nói, được rồi, chúng ta đi thôi, hôm nay chúng ta phải rời khỏi thành phố này. Tuy nhiên, nghe thấy lời hắn, Trần Toa Toa lại trợn tròn mắt. Cô nhìn Tô Lăng với vẻ không thể tin nổi, hỏi, anh chỉ nhìn biển báo xung quanh, nghe lời nhân viên an ninh mắng chàng trai kia, kết hợp với thông tin bối cảnh thời đại mà hệ thống cho chúng ta, liền suy luận ra được điều này sao? Tô Lăng nghe vậy, liếc Trần Toa Toa một cái, không nói gì. Cô gái ngốc này lại còn định gài bẫy hắn. Hắn suy luận cái rắm gì chứ? Hắn là xem phản hồi bằng chữ của bản thân Toàn Chi, sau đó bịa ra một lời nói dối có vẻ logic, vừa là để hù dọa Trần Toa Toa, vừa là để đánh lừa trí tuệ nhân tạo của siêu duy sát, để nó biết được thông tin thành phố này không thể nói dối là có logic. Mặc dù thực sự có thể suy luận ra kết luận này từ 3 điểm đó, nhưng hắn không phải suy luận như vậy. Bởi vậy, hắn không thể đồng ý với lời Trần Toa Toa, nếu không hắn sẽ nổ tung giống như cô gái bị cầu hôn kia. Trần Toa Toa chắc chắn là vô tình gài bẫy, nhưng gài bẫy vô hình lại là chí mạng nhất, loại chuyện này thực sự cần phải chú ý. Tuy nhiên, Tô Lăng không trả lời, trong mắt Trần Toa Toa chính là ngầm thừa nhận lời cô. Trong khoảnh khắc đó, ánh mắt cô nhìn Tô Lăng lại càng thêm sùng bái. Thần tượng quả nhiên không hổ là thần tượng. Chơi trò chơi cũng giỏi như vậy. Đối với vẻ mặt sùng bái của Trần Toa Toa, Tô Lăng nói chung có thể đoán được tâm lý của đối phương, tuy nhiên hắn không để ý, cất bước rời khỏi quảng trường đài phun nước. Trần Toa Toa thấy vậy, dĩ nhiên là đi theo. Rất nhanh, hai người đã đến chỗ ở của Chris DeFrant mà Tô Lăng nhập vai. Đây là một căn hộ độc thân, cách văn phòng không xa lắm. Căn hộ chỉ có một phòng đơn, rộng khoảng 10 mét vuông, trong góc kê một chiếc giường khung sắt. Đối diện với cạnh giường là một chiếc bàn và một chiếc ghế, trên bàn cũng bừa bộn sách vở và tài liệu giống như trong văn phòng. Ngoài ra, ở góc đối diện cuối giường, có một chiếc tủ quần áo cũ kỹ, không có cửa. Bên trong treo một bộ quần áo đã giặt và quần đùi. Tô Lăng dấn thân vào Chris, trên người chỉ vỏn vẹn 2 bộ âu phục màu đen, một bộ mặc trên người để ra dáng, một bộ ở nhà thay giặt. Thần tượng, anh đây là đóng vai người tốt nghèo rớt mồng tơi sao? Trần Toa Toa thấy vậy, buột miệng nói. Tô Lăng quay đầu nhìn Trần Toa Toa, hỏi, vậy em đóng vai nhân vật gì trong trò chơi này? Trần Toa Toa không ngờ Tô Lăng lại đột ngột hỏi mình, thoáng ngây người, rồi đáp, là một thư ký tiểu thư khôn khéo tài giỏi. Thần tượng, sao anh lại hỏi vậy? Nếu muốn đạt điểm đánh giá cao trong trò chơi, ngoài việc hoàn thành nhiệm vụ, em còn phải cố gắng nhập vai nhân vật hệ thống giao cho. Tô Lăng điềm tĩnh nói, từ giờ trở đi,
đừng gọi anh là thần tượng nữa, hãy gọi anh là ông chủ. Còn nữa, khôn khéo có lẽ hơi khó với em, nên em cứ ít nói thôi, anh bảo gì thì làm nấy, rõ chưa? À, ra là vậy, chả trách lần nào em cũng không được điểm cao. Trần Toa Toa nghe xong, liền nói, vậy tốt quá, ván này em sẽ gọi thần tượng là ông chủ, đảm bảo ông chủ sai gì làm nấy. Nói xong, Trần Toa Toa tò mò nhỏ giọng hỏi, mà ông chủ, nhân vật của anh là gì vậy? Tô Lăng nghe vậy, liếc nhìn Trần Toa Toa, rồi điềm nhiên đáp, không nói cho em biết. Kẻ bạc tình bạc nghĩa, thân phận này quả thực không thể tiết lộ cho Trần Toa Toa, tránh ảnh hưởng đến hình tượng của hắn trong lòng Trần Toa Toa, từ đó ảnh hưởng đến mức độ nghe lời của Trần Toa Toa. Mà thành phố này lại không cho phép nói dối, hắn đành phải nói vậy. Trần Toa Toa không ngờ Tô Lăng lại không nói, tức giận nói, em đã nói cho anh rồi, vậy mà anh không nói cho em, hẹp hòi. Tô Lăng chẳng buồn để ý, tiến đến bên chiếc giường sắt trong phòng, cúi người kéo ra một chiếc dương vuông màu đen. Chiếc dương đen này là của Creed, 3 ngày trước, khi Tô Lăng còn chưa nhập vai, đã nhận được từ bên ủy thác. Nếu không có gì bất ngờ, bên trong chính là thứ gọi là thánh vật. Đây là thứ gì vậy? Trần Toa Toa thấy Tô Lăng lôi chiếc dương đen ra, tò mò hỏi, quên bén mất mình vừa mới tức giận. Thánh vật. Lần này, Tô Lăng trả lời Trần Toa Toa. Sau đó, hắn nắm lấy ổ khóa của chiếc dương đen, dùng sức mạnh hơn 10 điểm lực, bẻ mạnh. Rắc, một tiếng giòn tan vang lên, ổ khóa dương đen gãy lìa. Nếu là thế giới kỳ ảo thần bí, Tô Lăng đương nhiên muốn xem thánh vật này rốt cuộc là thứ gì. Hít, đây không phải là đồ người khác ủy thác cho chúng ta hộ tống sao? Chúng ta làm vậy có ổn không? Trần Toa Toa hít sâu một hơi, kinh ngạc trước việc Tô Lăng tay không bẻ khóa, vừa kích động tiến lại gần, nhìn chằm chằm vào dương đen nói. Thế nhưng, Tô Lăng lại nói, em đứng xa ra một chút, đây là thế giới kỳ ảo thần bí, dù nói là thánh vật, nhưng lỡ đâu là tà vật hay vật ô nhiễm gì đó, em đứng gần như thế, cẩn thận nó văng vào mặt em, hủy dung em bây giờ. Chiêu hủy dung này, quả nhiên rất hữu hiệu với con gái. Trần Toa Toa vèo một cái chạy ra khỏi nhà trọ, nửa người ở ngoài hành lang, sẵn sàng chạy trốn, nửa người lại thập thò ở cửa, tò mò nhìn vào, nuốt nước bọt nói, được rồi, anh mở đi. Tô Lăng bật cười, hắn chỉ đùa Trần Toa Toa mà thôi. Ngay khi vừa chạm vào chiếc dương đựng thánh vật này, trong đầu hắn bản thân toàn chi đã báo rằng đây chỉ là một chiếc dương bình thường. Nếu bên trong thật sự là tà vật hay vật ô nhiễm, chiếc dương này căn bản không thể phòng được, có lẽ 3 ngày trước hoặc sớm hơn đã xảy ra chuyện rồi. Bởi vậy, đồ vật bên trong dương này chắc chắn không có gì nguy hiểm. Tuy nhiên, Tô Lăng quả thực rất hứng thú với thứ gọi là sinh vật này. Lúc này, hắn không do dự nữa, mở dương ra, bang, theo tiếng bang, nắp dương mở ra. Một vật thể hình trái cây màu bạc lập tức đập vào mắt Tô Lăng. Đây là... Nhìn vật thể hình trái cây nằm im lìm trong dương, Tô Lăng ngẩn ra, một khắc sau, trong đầu hắn xuất hiện phản hồi bản thân toàn chi. Trái cây trí lực, sau khi dùng theo phương thức đặc thù, có thể tăng 1 điểm trí lực cho người dùng. Trái cây có thể trực tiếp tăng thuộc tính. Nhìn thánh vật trong dương, Tô Lăng nheo mắt lại. Nhiệm vụ của họ là đem ít nhất một kiện thánh vật đến Thánh Đình Thần Điện. Dòng chữ này thoạt nhìn không có gì, nhưng thực tế lại ẩn chứa rất nhiều thông tin. Đầu tiên là ít nhất một kiện, nó tiết lộ một thông tin khác, chính là không chỉ có một trái cây trí lực như vậy. Nhưng khi họ nhận ủy thác 3 ngày trước, bên ủy thác chỉ giao cho họ một chiếc dương đen này. Mà xét theo kích thước của dương đen, chỉ đủ chứa một trái. Nói cách khác, ngoài thánh vật trong tay họ, còn có những thánh vật khác tồn tại, nhưng không được giao cho họ. Kết hợp với việc trò chơi này là hình thức nhiều người chơi. Rõ ràng, các đội chơi khác hẳn là cũng nhận được nhiệm vụ tương tự hoặc giống hệt họ, cũng là đem trái cây có thể tăng thuộc tính này đến Thánh Đình Thần Điện. Ngoài ra, ít nhất một kiện còn tiết lộ một thông tin khác, đó là có thể đưa nhiều hơn một thánh vật đến Thánh Đình Thần Điện. Nói cách khác, nếu tất cả các đội chơi đều chỉ nhận được ủy thác một trái, thì các đội chơi có thể cướp đoạt thánh vật mà đối phương đang hộ tống. Đưa một kiện thánh vật là tiêu chuẩn hoàn thành nhiệm vụ thấp nhất, còn đưa càng nhiều, hiển nhiên điểm đánh giá trò chơi sẽ càng cao. Tuy nhiên, điều Tô Lăng quan tâm không phải là vấn đề nhiệm vụ, mà là số lượng thánh vật trái cây của thế giới này. Các đội chơi khác không biết những thánh vật trái cây này là gì, nhưng hắn lại biết tác dụng của chúng thông qua năng lực bản thân toàn chi. Hắn đang nghĩ, liệu có khả năng hắn cướp sạch toàn bộ thánh vật trái cây của thế giới này, rồi dùng để tăng các thuộc tính của mình. Đương nhiên, đây chỉ là suy nghĩ thoáng qua. Hiện tại, hiểu biết về thế giới này còn quá ít, số lượng thánh vật trái cây không rõ, phương pháp phục dụng đặc thù cũng không biết, cấp độ võ lực và sức mạnh thần bí của thế giới này cũng không rõ. Thêm vào đó còn có yếu tố người chơi không thể kiểm soát. Ý nghĩ này của hắn chỉ là lóe lên trong đầu mà thôi. Việc cấp bách trước mắt vẫn là phải nhanh chóng rời khỏi tòa thành này. Nghĩ đến đây, Tô Lăng đóng nắp dương đựng thánh vật trái cây, rồi tìm kiếm trong phòng vật có thể chứa chiếc dương đen này. Ở cửa, Trần Toa Toa thập thò thấy vậy, tò mò hỏi, ông chủ, bên trong là gì vậy? Sao anh đóng nhanh thế, em còn chưa kịp nhìn rõ. Là gì thì em tự đến xem chẳng phải sẽ biết. Tô Lăng vừa tìm kiếm, vừa nói. Trong lúc vô hình, Trần Toa Toa lại đào cho hắn một cái hố. Hắn biết thánh vật là gì, nhưng lại không thể nói cho Trần Toa Toa biết.
Trần Toa Toa có lẽ không có ý thức nghi ngờ nguồn tin của hắn, nhưng trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát chắc chắn sẽ tính biểu hiện này vào điểm đánh giá trò chơi của hắn, tăng thêm dữ liệu phân tích năng lực của hắn. Cho nên, Tô Lăng không thể nói. Nhưng thành phố này lại không cho phép nói dối, nên hắn chỉ có thể để Trần Toa Toa tự mình đi xem. Thế giới kỳ ảo thần bí này quả thực phiền phức. Liên tiếp 3 lần đạt điểm đánh giá S, độ khó trò chơi mà chính phủ đặt ra cho hắn tăng lên rất nhiều. Đây là kết quả sau khi hắn mang theo Trần Toa Toa, một người chơi cấp F, để giảm độ khó trò chơi. Nếu không mang theo Trần Toa Toa, Tô Lăng nghi ngờ chính phủ sẽ xếp hắn vào một thế giới tương tự quy tắc chuyện lạ, nhưng lại không cho bất kỳ gợi ý nào, độ khó ác mộng để phân tích năng lực của hắn. Nghĩ đến đây, ý định rời khỏi tòa thành này của Tô Lăng càng thêm sâu sắc. Cũng chính lúc Tô Lăng đang tìm đồ để đựng dương đen, Trần Toa Toa nghe thấy lời hắn, hừ một tiếng, rồi đi đến, ngồi xổm trước chiếc dương đen đựng thánh vật trái cây. Có Tô Lăng dọn mìn trước đó, Trần Toa Toa không còn lo lắng bên trong là vật nguy hiểm gì nữa. Mở nắp dương đen, Trần Toa Toa tò mò thò đầu vào xem trái cây trí lực. Cái này sao trông giống quả táo thế? Trần Toa Toa tò mò đưa tay sờ thử, phát hiện nó cứng rắn, phảng phất như làm bằng sắt. Sau đó, Trần Toa Toa lại dốc ra, muốn nhìn kỹ hơn, nhưng đột nhiên a lên một tiếng. Hóa ra, trái cây trí lực này không chỉ sờ vào cứng rắn, giống như làm bằng sắt, mà trọng lượng cũng rất nặng. Trần Toa Toa chỉ là một người chơi cấp F thấp kém, thuộc tính cơ thể không cao, khi dốc trái cây trí lực ra, lập tức cảm thấy tay chịu xuống, giống như rơi một đống cầu sắt lớn, trực tiếp không giữ được, khiến tay Trần Toa Toa bịch một tiếng đập xuống đất. Sau đó, trái cây trí lực lăn đi, nhưng rất nhanh bị một chân chặn lại. Tiếp theo, liền thấy Tô Lăng đã tìm được một tấm vải thô, cúi người nhặt trái cây trí lực lên, đồng thời mặt không biểu cảm nhìn Trần Toa Toa, hỏi: "Chơi vui không?" Trần Toa Toa giấu ngón tay sưng đỏ ra sau lưng, mắt rưng rưng lắc đầu: "Không vui." Tô Lăng liếc Trần Toa Toa, rồi đem trái cây trí lực bọc trong tấm vải thô, nói: "Đi thôi." Nói xong, liền quay người đi ra khỏi nhà trọ. Trần Toa Toa đợi Tô Lăng quay người đi, mới mím môi, đưa bàn tay sưng đỏ ra vung mạnh, muốn giảm bớt đau đớn. Vừa vung, Trần Toa Toa vừa đi theo sau Tô Lăng. Rất nhanh, hai người rời khỏi nhà trọ của Chris. "Ông chủ, chúng ta đi đâu vậy?" Trên đường đi, Trần Toa Toa đã bớt đau ngón tay, mở miệng hỏi. Tô Lăng vừa định trả lời, đột nhiên, hắn và Trần Toa Toa cùng giật mình. Bởi vì, cùng lúc đó, trong mắt hai người họ đều hiện ra 3 dòng tin tức trò chơi. Người chơi tạo hóa làm công bị người chơi thời cảnh loại khỏi cuộc chơi. Người chơi vạn vật vì cùng bị người chơi thời cảnh loại khỏi cuộc chơi. Đội ngũ do người chơi tạo hóa làm công làm đội trưởng, bị đội ngũ do người chơi thời cảnh làm đội trưởng loại khỏi cuộc chơi. Nhanh vậy đã có đội ngũ bị loại rồi sao? Trần Toa Toa trợn tròn mắt, nhanh quá vậy. Tô Lăng nghe vậy, nhìn Trần Toa Toa, nói, trước đó chưa nói cho em biết, thật ra chúng ta đã chậm 3 ngày mới vào trò chơi, người chơi đến sớm nhất đã ở đây 3 ngày trước rồi. Mà 3 ngày trôi qua, có đội ngũ bị loại là chuyện bình thường. Trần Toa Toa sững sờ, ngơ ngác hỏi, tại sao chúng ta lại chậm 3 ngày mới vào trò chơi? Bởi vì điểm đánh giá trò chơi của anh quá cao, trò chơi vì cân bằng nên đã sắp xếp chúng ta vào muộn. Tô Lăng giải đáp thắc mắc của Trần Toa Toa, không dây dưa thêm về vấn đề này, nói, đi thôi, đi nhanh lên. Ra là vậy, tốt quá. Trần Toa Toa nghe xong, hai mắt sáng lên, hóa ra mình đang bám đùi lớn, hắc hắc. Sau đó, hai người đi vào nội thành Onnas, tìm một cỗ xe ngựa ra khỏi thành, khi hoàng hôn buông xuống, rời khỏi thành Onnas không thể nói dối. Ký chủ đã rời khỏi thành Onnas theo thời gian quy định, mới đến thành Hamburg trong vòng 3 ngày. Khi Tô Lăng và Trần Toa Toa rời khỏi thành Onnas, trong đầu hắn lập tức xuất hiện phản hồi bản thân toàn tri. Thế nhưng, gần như cùng lúc đó, người chơi sao biết cá bị người chơi thời cảnh loại khỏi cuộc chơi. Người chơi Hoàng Mộng Bút bị người chơi thời cảnh loại khỏi cuộc chơi. Người chơi Yêu Long ra biển bị người chơi thời cảnh loại khỏi cuộc chơi. Đội ngũ do người chơi sao biết cá làm đội trưởng, bị đội ngũ do người chơi thời cảnh làm đội trưởng loại khỏi cuộc chơi. Lại có mấy tin tức đào thải, đột nhiên hiện lên trong mắt Tô Lăng và Trần Toa Toa. Thấy những tin tức này, Tô Lăng rốt cục cũng nghiêm túc. Tin tức đào thải trước đó còn có thể nói là do họ chậm 3 ngày so với thời gian trò chơi, đã trải qua 3 ngày, có đội chơi bị loại là bình thường. Nhưng bây giờ, chỉ mới vài giờ trôi qua kể từ tin tức đào thải đầu tiên, lại xuất hiện tin tức đào thải mới. Hơn nữa, hai đội chơi này đều bị cùng một đội chơi, cùng một người chơi tên là thời cảnh loại. Điều này rất không bình thường. Người chơi của trò chơi này, bình quân điểm đánh giá trò chơi là cấp C, mà người chơi tên thời cảnh này, rõ ràng là một người chơi có điểm đánh giá trò chơi cao hơn nhiều so với cấp C. Người chơi cấp B, hay là cấp A, hoặc là cấp S. Thấy tin tức đào thải hiện lên, Tô Lăng không khỏi khẽ động. Trận hình thức nhiều người trước đó của hắn, bởi vì là trận thứ 2 chơi trò chơi siêu duy sát này, hơn nữa còn là lần đầu tiên tham gia hình thức nhiều người. Hệ thống không đủ dữ liệu phán đoán về hắn, người chơi được ghép đôi có điểm đánh giá cao nhất cũng chỉ là cấp B. Còn lại đều là một số người chơi cấp E, cấp F. Thậm chí người chơi cấp D trong đó đã được coi là cao thủ. Mà bây giờ, sau 3 trận trò chơi, liên tiếp đều đạt được điểm đánh giá cấp S,
Hệ thống đã nâng điểm ẩn của hắn lên trạng thái bình thường cấp S. Trận hình thức nhiều người thứ hai này, người chơi được ghép đôi có điểm đánh giá bình quân lập tức lên tới cấp C. Dựa theo kinh nghiệm tham gia trận hình thức nhiều người đầu tiên của Tô Lăng, trò chơi này tuy bình quân là cấp C, nhưng người chơi cấp C thực sự hẳn là chỉ chiếm một phần chủ lưu. Phần còn lại hẳn là một phần cấp D, một phần cấp B. Còn cấp E, cấp F có lẽ có rải rác vài người, cấp A và cấp S cũng vậy. Người chơi có biệt danh là thời cảnh này, có thể liên tiếp tiêu diệt hai đội ngũ trong thời gian ngắn như vậy, trình độ trò chơi tuyệt đối vượt xa cấp C bình quân. Nhưng cụ thể là cấp bậc nào, vẫn cần xem trình độ đồng đội của đối phương mới có thể phán đoán. Nhưng tóm lại, tối thiểu là cấp B trở lên, khả năng cấp A rất lớn. Còn có phải cấp S hay không? Tô Lăng không vội kết luận. Người chơi cấp S là quần thể phát hiện sự tồn tại của siêu duy năng lượng. Không thể đơn thuần coi những người này là người chơi. Cho nên, trước khi chắc chắn 100%, Tô Lăng sẽ không tùy tiện xếp người vào quần thể này, bởi vì hắn đối đãi quần thể này theo một cách khác. Oa, thời cảnh này thật lợi hại. Trong xe ngựa, Trần Toa Toa thấy tin tức trò chơi mới được cập nhật, kinh ngạc nói, người này ban ngày mới loại một đội, sao nhanh vậy lại loại thêm một đội nữa? Cao thủ là như vậy. Tô Lăng điềm tĩnh đáp. Vậy ông chủ, anh với hắn ai lợi hại hơn? Trần Toa Toa lại tò mò hỏi. Chuyện này chỉ có gặp nhau mới biết được. Tô Lăng trả lời. Đúng là như vậy. Khi không biết bất kỳ thông tin nào về đối phương, Tô Lăng quả thực không thể đánh giá ai mạnh ai yếu, tự nhiên cũng không biết mình lợi hại hay thời cảnh lợi hại. Đương nhiên, Tô Lăng muốn có được thông tin của đối phương, chỉ cần khiến đối phương chú ý đến hắn là được. Về điểm này, Tô Lăng đã có kế hoạch trong lòng. Cũng đúng. Trần Toa Toa gật đầu. Sau đó, Trần Toa Toa định nói gì đó, nhưng lúc này, xe ngựa của họ đột nhiên dừng lại. Ngay sau đó, bên ngoài vang lên tiếng cười hắc hắc của người đánh xe, xuống xe hết đi. Lần này có hàng tốt, là một cô nương trẻ tuổi. Theo tiếng nói của gã, bên ngoài lập tức vang lên tiếng bước chân, còn có tiếng cười hèn mọn và tiếng nói chuyện thô lỗ của đàn ông. Hiển nhiên, đây là một cỗ xe đen. Xe ngựa họ thuê là một chiếc xe ngựa bình dân cũ kỹ, dùng một con ngựa kéo một toa xe 4 bánh, thùng xe làm bằng gỗ, hai bên rất cao, buộc vải bạt, hai đầu trước sau lại rất thấp, hơn nữa có thể tháo dỡ, là để tiện cho người lên xuống. Thoạt nhìn, thùng xe có hình chữ U ngược, không gian bên trong rất nhỏ, môi trường cực kỳ oi bức, bày mấy chiếc ghế đầu cho người ngồi. Tô Lăng và Trần Toa Toa thuê chiếc xe ngựa này bởi vì một chữ, nghèo. Hai người nhập vai nhân vật, Tô Lăng nhập vai Chris DeFrant là một thanh niên có mắt màu nâu, tóc màu nâu nhạt, mở một văn phòng thám tử sắp đóng cửa. Còn Trần Toa Toa nhập vai Sophia Dozin, là thư ký bị Chris dụ dỗ, làm việc 3 tháng nay, nửa đồng tiền lương cũng chưa nhận được, còn phải bỏ tiền túi ra. Cũng may gia cảnh Sophia cũng khá, tiền tiêu vặt trong nhà cho, cộng thêm tiền tiết kiệm từ nhỏ của cô, miễn cưỡng có thể duy trì chi tiêu của hai người. Còn về việc Sophia bỏ tiền túi ra, là bởi vì cô có chút ý với Chris. Đương nhiên, đây đều là chuyện trước khi Tô Lăng và Trần Toa Toa nhập vai. Tóm lại, sau 3 tháng bị Chris bóc lột, kinh tế của hai người cực kỳ eo hẹp, không có nhiều tiền, chỉ có thể thuê loại xe ngựa bình dân rẻ tiền này. Thế giới kỳ ảo này tương tự thời Trung Cổ, không có tàu hỏa, đi lại hoặc là dựa vào hai chân, hoặc là dựa vào xe ngựa. Mà xe ngựa lại chia làm xe ngựa quý tộc và xe ngựa bình dân. Khác biệt giống như xe hơi riêng và xe buýt. Người đánh xe này vào buổi chiều, khi họ đang tìm xe ngựa, biết được họ muốn ra khỏi thành, liền nhiệt tình mời họ lên xe. Khi hai bên gặp gỡ, Tô Lăng đã nhìn trộm được thông tin về cuộc đời của người đánh xe này, biết đối phương là xe đen, bởi vậy, đối với tình huống bên ngoài, hắn cũng không bất ngờ. Nhưng Trần Toa Toa không biết, lại giật mình. Ông chủ, chúng ta có phải gặp phải cường đạo rồi không? Trần Toa Toa nuốt nước bọt, nói, Tô Lăng gật đầu, trấn an, đừng lo, anh đi xử lý là được. Nói xong, hắn xuống xe từ phía đuôi xe. Nói đúng hơn là Tô Lăng đã tiếp xúc với rất nhiều người đánh xe ở thành Onnas, xem xét thông tin về cuộc đời của rất nhiều người, cuối cùng mới tìm đến người đánh xe đen này. Không còn cách nào, mới đến, lại nghèo, dù sao cũng phải có chút vốn liếng. Mà những kẻ lái xe đen này rõ ràng là đối tượng thích hợp nhất. Sau khi xem xét thông tin về cuộc đời của rất nhiều người, Tô Lăng cũng có không ít hiểu biết về thế giới kỳ ảo này. Mỗi một tòa thành phố của thế giới kỳ ảo này dường như đều có quy tắc kỳ lạ tương tự thành Onnas, cấm làm một số việc, nếu không sẽ gặp phải đủ loại kết cục bi thảm. Điều này dẫn đến rất nhiều người không an phận, không muốn ở lại trong thành, chạy ra ngoài nơi không bị quy tắc thần bí ràng buộc để sinh sống. Nhưng nếu là người không an phận, làm sao có thể yên tâm làm nông ở bên ngoài? Thế là, bên ngoài thành phố của thế giới này, xuất hiện một lượng lớn cường đạo. Tô Lăng lần này gặp phải chính là một trong số đó. Tuy nhiên, những nhóm cường đạo này đều chỉ là người bình thường, với thuộc tính sức mạnh và nhanh nhẹn vượt quá 10 điểm của Tô Lăng, những người này căn bản không có chút sức chống đỡ nào. Bịch bịch bịch, một loạt âm thanh trầm đục liên tiếp vang lên. Tô Lăng ngồi lên vị trí người đánh xe, đồng thời ném một cái túi căng phòng cho Trần Toa Toa đang bất an, lập tức dọa Trần Toa Toa sợ hãi kêu lên. Nhưng khi nhìn thấy người ở vị trí người đánh xe là Tô Lăng, Trần Toa Toa mới thở phào nhẹ nhõm. Sau đó,
Trần Toa Toa kinh ngạc hỏi, những kẻ xấu kia đã bị ông chủ giải quyết rồi sao? Ừ, Tô Lăng ở vị trí người đánh xe gật đầu, rồi nói, số tiền này em cầm, sau này việc chi tiêu em lo, chúng ta tiếp tục lên đường, đánh xe. Theo một tiếng đánh xe, xe ngựa lại bắt đầu chạy. Trong xe, Trần Toa Toa vội vàng không kịp chuẩn bị, lảo đảo một cái, suýt chút nữa không giữ được thăng bằng. Đợi mãi mới ổn định được thân hình, Trần Toa Toa lập tức trừng mắt nhìn Tô Lăng không hiểu thương hoa tiếc ngọc phía trước, nhưng rồi lại cầm lấy cái túi tiền căng phòng mà Tô Lăng ném cho, trong lòng đắc ý nghĩ, đây có coi là nộp lương không nhỉ? Sau đó, Trần Toa Toa đếm tiền trong xe, rồi câu được câu không nói chuyện với Tô Lăng, còn Tô Lăng thì đánh xe phía trước, thỉnh thoảng đáp lại Trần Toa Toa một câu. Hai người cứ như vậy đi đường. Tô Lăng đã xem xét thông tin về cuộc đời của những người đánh xe ở thành Onnas, rất quen thuộc với đường đi đến thành Hamburg. Tuy nhiên, để lừa trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát, hắn vẫn giả vờ thân thiện hỏi thăm người đánh xe kia, biết được đường đi từ miệng đối phương. Nửa ngày sau, khi ánh nắng ban mai dần buông xuống mặt đất, báo hiệu một ngày mới lại đến. Tô Lăng lái xe ngựa bình dân chạy suốt đêm, đang chậm chậm lái xe trên con đường lầy lội vì sương sớm. Ánh nắng xuyên qua lá cây và bụi cỏ, chiếu lên đường, lên xe ngựa, lên người, tạo thành những quầng sáng với hình dạng khác nhau. Phía trước Tô Lăng, một tòa thành phố to lớn dần hiện ra từ đường chân trời. Ký chủ đã đến phạm vi thành Hamburg, đây là một tòa thành phố khiêm tốn, xin đừng tiến hành khoe khoang, khoác lác, phô trương các loại hành vi ở tòa thành phố này. Nhìn phản hồi bản thân toàn chi trong đầu, Tô Lăng nhíu mày, trong lòng nhanh chóng tổng kết quy tắc thần bí của tòa thành phố này. Nói ngắn gọn là cấm khoe mẽ. Khoe mẽ là một thói quen. Chỉ cần là người có thất tình lục dục, ít nhiều đều sẽ có chút khoe mẽ. Tòa thành phố này hiển nhiên là chuyên trị những kẻ thích khoe mẽ. Tuy nhiên, so với thành Onnas không thể nói dối, Tô Lăng lại cảm thấy thành Hamburg này dễ chịu hơn nhiều. Bởi vì hắn không có cảm xúc, không có ý nghĩ muốn khoe mẽ. Đi vào tòa thành phố này, hắn sẽ dễ dàng hơn nhiều. Ông chủ, đến nơi rồi sao? Theo xe ngựa tiếp tục chạy, thành Hamburg phía trước dần lộ ra toàn cảnh, trên đường cũng bắt đầu xuất hiện những người ra vào thành và các đoàn thương đội. Trần Toa Toa ngồi trong xe, nghe thấy tiếng nói chuyện của những đoàn thương đội và người đi đường bên ngoài, thò đầu ra từ tấm che sau lưng Tô Lăng, vừa hỏi, vừa dò xét xung quanh. Khi nhìn thấy tòa thành to lớn phía trước, cùng đám người và thương đội qua lại xung quanh, trên mặt Trần Toa Toa tràn đầy vẻ mới lạ nói, oa, tòa thành phố này trông không tệ, mọi người có vẻ rất khách khí. Trần Toa Toa nói vậy cũng có lý do. Trên đường, bất kể là thương đội hay người đi đường, hoặc là binh lính canh giữ ở cổng thành, đều rất tươi cười chào hỏi nhau, nếu có người va chạm, cũng đều vội vàng xin lỗi nhau, thái độ rất khiêm tốn. Hơn nữa, tất cả mọi người đều mặc quần áo giản dị, màu sắc tối sẫm, không có một màu sắc sặc sỡ nào. Xe ngựa cũng đều là loại xe ngựa bình dân giống như xe của Tô Lăng và Trần Toa Toa, không có một cỗ xe ngựa quý tộc nào. Điều này khiến Trần Toa Toa có ấn tượng đầu tiên rất tốt về tòa thành phố này, cảm thấy rất lịch sự. Nhưng chỉ có Tô Lăng biết, những người này không phải muốn như vậy, mà là chỉ có thể như vậy. Từ giờ trở đi, em phải nghe theo mọi chỉ huy của anh không bảo em mở miệng nói chuyện thì em không được nói, chúng ta ở thành phố trước không thể nói dối. Kết quả của việc nói dối em cũng thấy rồi, mà quy tắc thần bí của thành phố này là gì còn chưa biết, cho nên trước khi tìm ra quy tắc thần bí, em không được nói chuyện, hiểu chưa? Tô Lăng dặn dò Trần Toa Toa. Nơi này không còn là thành Onnas, hắn có thể nói dối. Trần Toa Toa nghe Tô Lăng dặn dò, không khỏi nhớ tới quảng trường đài phun nước ở thành Onnas, nơi cô bé kia nổ tung thành màn máu, dùng mình một cái, vội vàng gật đầu lia lịa như gà mổ thóc, đồng thời làm động tác kéo khóa miệng. Thấy đã dọa được Trần Toa Toa, Tô Lăng không nói thêm, lái xe ngựa về phía cổng thành. Xin chào, xin nộp lệ phí vào thành. Binh lính gác cổng tươi cười vươn vũ khí cán dài, ngăn họ lại, nói, được thôi. Tô Lăng cũng tươi cười đáp lại. Mọi người đều rất khiêm tốn, lễ độ. Sau đó, Tô Lăng xin Trần Toa Toa 10 đồng, nộp lệ phí vào thành, rồi tiếp tục lái xe ngựa vào thành Hamburg. Khoảnh khắc vào thành, trong đầu hắn lập tức xuất hiện phản hồi bản thân toàn chi. Theo quy định của khế ước thần bí, mời rời khỏi thành Hamburg trong vòng 5 ngày, nếu không sẽ bị nguyền rủa bởi sức mạnh thần bí mà bỏ mạng. Nhìn phản hồi trong đầu, Tô Lăng trầm ngâm phân tích. Nếu theo quy tắc của trò chơi sinh tồn, thời gian ở mỗi địa điểm nhận ủy thác hẳn là cố định, nói cách khác, trong 3 ngày bắt buộc phải rời khỏi thành Onnas, sau khi rời đi lại bắt buộc phải đến thành Hamburg trong 3 ngày. Nhưng ta đã đến thành Hamburg trong 1 ngày, 2 ngày dư ra sẽ được cộng dồn vào thời gian rời khỏi thành Hamburg. Như vậy, nếu ta đi thẳng một mạch đến thành phố có thánh đình thần điện với tốc độ nhanh nhất, sẽ có đủ thời gian để bố trí, chuẩn bị loại bỏ các đội chơi khác. Tuy nhiên, khoảng cách giữa các thành phố là một vấn đề, nếu tính theo tốc độ ô tô hiện đại thì không quá xa, nhưng với xe ngựa thì sẽ tốn thời gian hơn. Mà bây giờ, đội chơi vào thế giới này sớm nhất cũng chỉ mới 3 ngày, đây là ngày thứ 4, nói cách khác, dù có đội chơi vào trò chơi trước, sau đó nghĩ đến điều này nhanh nhất, rồi chạy đến thánh đình thần điện với tốc độ nhanh nhất, thì hiện tại cũng chỉ mới đến thành phố thứ 4 mà thôi. Phân tích đến đây, Tô Lăng đã có khái niệm sơ bộ về tiến độ của các đội chơi đang chạy đến thánh đình thần điện. Đương nhiên, đây chỉ là phán đoán dựa trên thông tin hắn có được hiện tại,
Nếu có những thông tin chưa biết khác thì phân tích này rất có thể sẽ sai. Nhưng từ khi vào trò chơi này, thông tin có thể tiếp cận được chỉ có vậy. Đây là kết quả phân tích của hắn sau khi tiếp xúc với nhiều người dân bản địa ở thành Onnas, từ thông tin về cuộc đời của họ. Từ thông tin về cuộc đời của những người dân bản địa ở thành Onnas, Tô Lăng dò xét được Thánh đình thần điện được xây dựng ở trung tâm của vùng đất này. Tất cả các thành phố đều lấy Thánh đình thần điện làm trung tâm, tỏa ra xung quanh theo hình vòng cung. Thành Onnas nằm ở vòng ngoài cùng của Thánh đình thần điện. Nếu tất cả các đội chơi đều nhập vai vào thành phố ngoài cùng thì phân tích của hắn là đúng. Nhưng cũng không loại trừ khả năng hệ thống ưu ái những người chơi có điểm đánh giá thấp, đưa họ vào thành phố gần trung tâm Thánh đình thần điện hơn, như vậy, phân tích trên của hắn sẽ sai. Đương nhiên, đội chơi có thể được hệ thống ưu ái, điểm đánh giá trò chơi hẳn là sẽ không quá cao, nên ngược lại không cần quá lo lắng về việc bố trí, thiết kế của những đội chơi này. Tuy nhiên, trong tình huống không có đủ thông tin, Tô Lăng quả thực rất khó có cảm giác an toàn. Nghĩ đến đây, Tô Lăng muốn nhanh chóng thực hiện kế hoạch trong lòng. Thế là, sau khi vào thành, hắn lập tức quay đầu nói với Trần Toa Toa, chúng ta tìm một nhà trọ tắm rửa, nghỉ ngơi một chút trước. Trần Toa Toa nghe vậy, tự nhiên vội vàng gật đầu. Cô ở trong xe ngựa cả đêm, cảm thấy trên người có chút mùi, rất muốn tìm chỗ tắm rửa. Thấy Trần Toa Toa không có ý kiến, Tô Lăng gật đầu, rồi tìm một nhà trọ gần đó, đỗ xe ngựa, đặt 2 phòng. Vừa vào phòng, Trần Toa Toa liền đi tắm rửa. Trong khi Trần Toa Toa tắm rửa, Tô Lăng lại ra ngoài. Sau khi giả vờ hỏi thăm người qua đường, từ miệng người qua đường biết được vị trí của sảnh chiêu mộ ở thành Hamburg, hắn liền đi về phía sảnh chiêu mộ. Thế giới kỳ ảo này, ngoài việc mỗi thành phố đều có quy tắc thần bí tương tự quy tắc chuyện lạ, còn có các nghề nghiệp như quan trị an, thợ săn tiền thưởng, lính đánh thuê, mạo hiểm giả, kỵ sĩ thánh đình. Từ thông tin về cuộc đời của những người bình thường có liên quan, Tô Lăng đã thấy được những điều này. Tuy nhiên, trong số những nghề nghiệp này, dường như chỉ có kỵ sĩ thánh đình là có sức mạnh vượt qua người phàm, còn lại đa số đều là người bình thường, có được một khẩu súng Espigon đã là rất lợi hại. Mà kỵ sĩ thánh đình có thân phận cao quý, chỉ nghe lệnh của thánh đình, độc lập với các nghề nghiệp khác, thường là lực lượng tuyệt đối bảo vệ thành phố khỏi sự xâm lấn quy mô lớn của cường đạo. Còn quan trị an trong thành phố thì phụ trách các công việc an ninh vụn vặt trong thành. Hai lực lượng này rất ít khi ra ngoài đối phó với những cường đạo là dân lưu vong. Bởi vậy, để đối phó với những cường đạo lưu vong này, các nghề nghiệp như thợ săn tiền thưởng, lính đánh thuê, mạo hiểm giả đã ra đời. Sảnh chiêu mộ là nơi được thành lập để dân chúng thuê hoặc chiêu mộ thợ săn tiền thưởng, mạo hiểm giả, lính đánh thuê, đối phó với cường đạo bên ngoài hoặc hộ tống các đoàn thương đội. Mục đích Tô Lăng đến sảnh chiêu mộ là để đăng tin chiêu mộ. Tuy nhiên, hắn không phải chiêu mộ thợ săn tiền thưởng, lính đánh thuê của thế giới này, mà là chiêu mộ người chơi. Mỗi thế giới trò chơi của siêu duy sát, người chơi đều có thể thỏa thích tăng một thuộc tính của mình, khi trò chơi kết thúc, tùy theo mức độ hoàn thành nhiệm vụ, sẽ giữ lại từ 0% đến 100% thuộc tính đó. Đây cũng là lý do Tô Lăng luôn tăng tối đa một thuộc tính của mình trong mỗi trò chơi. Mà người chơi của trò chơi hình thức nhiều người này, trình độ điểm đánh giá trò chơi bình quân là cấp C, người chơi ở trình độ này không thể không biết điều này. Cho nên, Tô Lăng dám chắc, nếu thành phố Hamburg này có đội chơi tồn tại, thì hiện tại chắc chắn đang tìm kiếm con đường tăng một thuộc tính của mình trong thành phố. Mà sảnh chiêu mộ, một nơi mang đậm màu sắc kỳ ảo, các người chơi chắc chắn sẽ đến xem có cơ duyên nào không. Tô Lăng đến đây đăng tin, chính là để chiêu mộ những người chơi này. Đương nhiên, nếu không chiêu mộ được cũng không sao, chỉ cần các người chơi nhìn thấy tin chiêu mộ của hắn là được. Đến lúc đó, hai bên có liên quan, hắn có thể thông qua năng lực bản thân toàn tri để biết thông tin về cuộc đời của người chơi đã xem tin chiêu mộ của hắn. Xin chào, đây là sảnh chiêu mộ của thành Hamburg, xin hỏi có gì có thể giúp ngài? Khi Tô Lăng vào sảnh chiêu mộ, đến một quầy chiêu mộ, nhân viên bên trong lập tức mỉm cười hỏi thăm. Tô Lăng cũng mỉm cười trả lời, chào cô, tôi muốn đăng tin chiêu mộ. Khi mặt trời lặn, một người đàn ông cao lớn, vạm vỡ, trông giống lính đánh thuê, đi đến sảnh chiêu mộ. Hắn ta, giống như nhiều lính đánh thuê khác, đi dạo trong sảnh chiêu mộ, đồng thời xem xét những tin chiêu mộ được dán trên cột thông tin. Bỗng nhiên, một tin chiêu mộ thu hút ánh mắt của người đàn ông này. Người đàn ông ngạc nhiên tiến đến trước tin chiêu mộ này, chỉ thấy trên đó viết: chiêu mộ đồng minh. Ký biến ngẫu không thay đổi, ký hiệu nhìn góc vuông. Ai hiểu được ám hiệu này, mời đọc tiếp. Tin tức đào thải chắc các ngươi đã thấy, thời cảnh mạnh như vậy, trong nửa ngày ngắn ngủi đã loại 2 đội, mà trình độ bình quân của người chơi trò chơi này là cấp C, điều này đại diện cho điều gì? Tin rằng những người có thể vào trò chơi này đều hiểu. Trò chơi đánh giá của thời cảnh này ít nhất là cấp B, rất có thể là cấp A, thậm chí là cấp S chưa từng có. Cho nên, ta ở đây kêu gọi, hy vọng các đội ngũ nhìn thấy tin chiêu mộ này có thể liên minh, cùng nhau đối phó thời cảnh đại ma vương. Ai có ý, mời đến nhà trọ môn liên hệ ta, Tô Lăng lưu bút. Xem xong tin tức này, người đàn ông sau khi ngạc nhiên, bỗng nhiên cười, đây là loại ngu ngốc nào, lại đến đây đăng tin chiêu mộ đồng minh, bại lộ vị trí và thân phận người chơi của mình, đúng là dâng đầu người mà. Khiến người ta không nhận cũng không được, phải nhanh chóng nói chuyện này cho hội trưởng mới được. Lúc này, người đàn ông này gỡ tin chiêu mộ xuống, vội vàng rời khỏi sảnh chiêu mộ.
Rời khỏi sảnh chiêu mộ, người đàn ông này đi nhanh về nhà trọ của đội mình, trong lúc đó là một người chơi cấp D. Hắn cẩn thận, thỉnh thoảng dùng kỹ năng phản trinh sát, xem xét phía sau có ai theo dõi không. Sau khi xác nhận không có ai theo dõi, hắn mới trở lại nhà trọ, tìm đến hội trưởng cùng tổ đội hình thức nhiều người. "Hội trưởng, ngài xem cái này." Hội trưởng của người đàn ông này là một người đàn ông da trắng cao gầy, trông hơn 30 tuổi, hốc mắt sâu, quầng thâm mắt rất đậm. Khác với vẻ ngoài lính đánh thuê của người đàn ông kia, gã ta mặc một chiếc áo choàng dài màu xám, ngoài tay chân ra, không lộ bất kỳ bộ phận nào của cơ thể. Khi thấy người đàn ông vội vàng tìm đến mình, đưa qua một tờ giấy, gã ta không vội nhận, mà nhìn người đàn ông, nheo mắt hỏi, "Lão Lưu, chúng ta vào trò chơi ở quảng trường trò chơi nào?" Người đàn ông được gọi là Lão Lưu sững sờ, rồi trả lời, "Khu 3 Hoa Nam." "Sao vậy?" Nghe Lão Lưu trả lời, hội trưởng cao gầy mới gật đầu, nói, "Được rồi, không sao." Qua câu hỏi vừa rồi, gã ta đã xác nhận thân phận của đối phương không phải giả mạo, lúc này mới yên tâm. Sau đó, gã ta mới nhận tờ giấy trên tay Lão Lưu, xem nội dung trên đó. Còn Lão Lưu ban đầu có chút khó hiểu, nhưng rất nhanh liền hiểu ra, rõ ràng hội trưởng đang nghi ngờ hắn là người khác giả mạo, dùng thông tin bên ngoài trò chơi này của họ để xác nhận thân phận của hắn. Quay đầu, hắn vội vàng bổ sung, "Hội trưởng yên tâm, lúc đến ta đều để ý phía sau, không có ai theo dõi." Nhưng hội trưởng không nói gì về lời này, mà nhíu mày nhìn tin chiêu mộ trong tay. Thấy vậy, Lão Lưu lập tức nói, "Hội trưởng, có vấn đề gì không? Người này bại lộ thân phận và vị trí của mình, đúng là đang dâng đầu người cho chúng ta chẳng lẽ không đi loại bỏ họ để lấy phần thưởng nhiệm vụ phụ sao?" Lấy phần thưởng nhiệm vụ phụ? Hội trưởng nhíu mày nghe vậy, nhìn hắn, cười lạnh nói, "Chỉ sợ bị người ta coi là phần thưởng nhiệm vụ phụ." Lão Lưu không hiểu. Hội trưởng thấy vậy, điềm tĩnh nói, "Người chơi của trò chơi này, trình độ trò chơi bình quân là cấp C, dù có kẻ ngốc cá biệt, nhưng chắc chắn cũng là cùng người khác tổ đội, mà người chơi cùng tổ đội với loại người chơi ngốc này, điểm đánh giá trò chơi chỉ có thể cao hơn cấp C. Loại người chơi này, ngươi nghĩ sẽ vô duyên vô cớ đăng tin chiêu mộ này để bại lộ mình sao?" Có câu nói, thợ săn cao cấp thường xuất hiện dưới hình thức con mồi. Đội ngũ đăng tin chiêu mộ này chỉ sợ là một đội ngũ tự tin có thể đối mặt với sự tấn công của các đội ngũ khác. Nghe hội trưởng giải thích, Lão Lưu lập tức hiểu ra. "Đúng vậy, sao ta không nghĩ ra?" Lão Lưu vỗ đầu, hổ thẹn nói, "Xin lỗi, suýt chút nữa hại mọi người." Hội trưởng nghe vậy, nhìn hắn, nói, "Không trách ngươi, trước mắt là lợi ích, rất nhiều người sẽ không cẩn thận bị mờ mắt, lần sau chú ý là được." "Vâng." Lão Lưu gật đầu, rồi nhíu mày hỏi, "Vậy chúng ta nên xử lý tin tức này như thế nào? Giả vờ không thấy?" "Không cần." Hội trưởng nghe hắn nói xong, nheo mắt lại, nói, "Ta đã nói rồi, trình độ của mọi người trong trò chơi này sẽ không chênh lệch quá nhiều, trò chơi siêu duy sát có hệ thống cân bằng. Thực lực tổng hợp của đội ngũ này hẳn là không chênh lệch nhiều so với chúng ta, hoặc là giống chúng ta, mấy người cấp C cấp D cùng vào trò chơi, hoặc là mạnh kéo yếu, có điểm yếu rõ ràng. Chúng ta có thể lặng lẽ đến địa chỉ trên này, bí mật quan sát, điều tra, xem thực lực và trình độ của đối phương. Nếu thực lực của đối phương bình thường, thì chúng ta sẽ nhân cơ hội loại bỏ đối phương, trước tiên kiếm chút phần thưởng nhiệm vụ phụ làm vốn. Còn nếu thực lực của đối phương đủ mạnh, thì chúng ta có thể cân nhắc liên minh hợp tác với đối phương, cùng nhau đối phó thời cảnh. Dù sao, thời cảnh kia các ngươi cũng thấy rồi, đây mới là ngày thứ tư bắt đầu trò chơi, đã loại 4 đội, người này hoặc đội ngũ của người này rõ ràng là cao thủ hàng đầu." Nói đến cuối cùng, vẻ mặt của gã ta không nhịn được trở nên nghiêm trọng. Đối mặt với cao thủ hàng đầu, người chơi trung cấp như gã ta vẫn rất áp lực. Tuy nhiên, đó cũng chỉ là áp lực. Đây chẳng qua là một trò chơi, cùng lắm thì thua rồi chơi lại ván khác, nên gã ta sẽ không sợ hãi đến mức không dám quan sát, thăm dò. Tốt, không hổ là hội trưởng. Lão Lưu nghe kế hoạch của hội trưởng, lập tức giơ ngón tay cái lên tầng bốc. Sau đó, họ triệu tập những người khác trong đội, bao gồm cả hội trưởng và Lão Lưu, tổng cộng có 5 người. Sau khi chia sẻ thông tin này cho 3 người khác, đội ngũ này nhanh chóng bốc thăm cử 2 người đến gần nhà trọ môn, bí mật quan sát đội ngũ đã đăng tin chiêu mộ kia. Còn 3 người khác thì tiếp tục đi khắp nơi trong thành Hamburg, thăm dò con đường tăng thuộc tính của bản thân. Tên thật Lưu Kiến Lâm, ID trò chơi Lão Lưu, đã xem tin chiêu mộ của ký chủ, chú ý đến ID của ký chủ. Giữa hai người có liên quan, thông tin về cuộc đời của Lưu Kiến Lâm tự động sao chép, cập nhật hoàn tất. Lưu Kiến Lâm, nam, da vàng, 37 tuổi, người khu 3 Hoa Nam, nghề nghiệp đốc công, đã kết hôn. Tên thật Vương Thanh Hỏa, ID trò chơi hội trưởng, đã xem tin chiêu mộ của ký chủ, chú ý đến ID của ký chủ. Giữa hai người có liên quan, thông tin về cuộc đời của Vương Thanh Hỏa tự động sao chép, cập nhật hoàn tất. Vương Thanh Hỏa, nam, da vàng, 33 tuổi, người Hoa Nam, nghề nghiệp chủ quán trà, đã kết hôn. Nhà trọ môn, trong một căn phòng. Tô Lăng vừa tắm, vừa xem những phản hồi bản thân toàn chi liên tục xuất hiện trong đầu, từ việc người chơi Lão Lưu lấy tin chiêu mộ của hắn, đến việc tìm người chơi hội trưởng, từ cuộc trò chuyện của hai người, đến việc thương nghị với 3 người chơi khác, cuối cùng quyết định kế hoạch. Toàn bộ quá trình đều được hiển thị chi tiết trong đầu Tô Lăng dưới dạng văn bản. Khi thấy đối phương không vội vàng đến, mà chuẩn bị cử 2 người đến bí mật quan sát,
Tô Lăng đang tắm không khỏi gật đầu. Người chơi cấp C quả thực có trình độ cao hơn nhiều, sẽ không xúc động, tùy tiện, cân nhắc không chu toàn như người chơi cấp E và cấp F. Nếu đổi thành người chơi cấp E cấp F, chỉ sợ thấy tin tức của hắn liền trực tiếp lao đến, mà không cẩn thận như hội trưởng này. Đương nhiên, đối với Tô Lăng mà nói, kết quả đều như nhau. Tuy nhiên, sau khi xem xong cuộc đối thoại của lão Lưu và hội trưởng, Tô Lăng cũng biết thêm thông tin về thời cảnh, kẻ đã liên tục loại 2 đội trong vòng nửa ngày. Ta còn chưa vào đã loại 2 đội, xem ra đối phương hẳn là người chơi cấp A. Lão Lưu và hội trưởng chỉ thấy đối phương loại 2 đội trong 4 ngày, nhưng theo góc nhìn của hắn, đối phương hẳn là không cần đến 4 ngày. Người chơi có điểm đánh giá trò chơi càng cao, hệ thống của chính phủ trò chơi vì cân bằng sẽ khiến người chơi này vào trò chơi càng muộn. Với trình độ của thời cảnh này, thời gian vào trò chơi tuyệt đối không phải là 3 ngày trước sớm nhất, mà đối phương đã loại 2 đội trước khi hắn vào trò chơi, điều này chứng tỏ đối phương vào trò chơi sớm hơn hắn. Tuy tạm thời không biết thời điểm cụ thể, nhưng từ điểm đó mà xem, điểm đánh giá trò chơi chắc chắn vẫn thấp hơn hắn. Cho nên, sau khi loại trừ các thông tin, đối phương chỉ có thể là cấp A. Ngoài ra, ngoài việc phân tích ra điểm này, Tô Lăng còn biết được một thông tin khác. Đó là, số lượng đội ngũ của trò chơi này hình như hơi nhiều. Từ khi nhóm người chơi đầu tiên vào trò chơi, đến bây giờ là ngày thứ 4, đã loại 4 đội. Mỗi đội ít nhất là 2 người, nhiều hơn là mấy người, tính ra, người chơi tên thời cảnh này đã loại khoảng 10 người chơi. Mà đây mới chỉ là bắt đầu trò chơi. Nghĩ đến đây, Tô Lăng không khỏi khẽ động, chẳng lẽ trò chơi này thực sự là một trò chơi sinh tồn, là một trận chiến lớn với hàng trăm người chơi. Cũng không phải không có khả năng, tuy nhiên, cụ thể có phải hay không, lát nữa sẽ biết. Nghĩ đến đây, Tô Lăng tăng tốc độ tắm rửa. Cũng chính lúc hắn đang tắm, đội ngũ của lão Lưu và hội trưởng cũng cử lão Lưu và một người chơi khác cùng đến nhà trọ môn. Quảng trường nơi nhà trọ môn tọa lạc, trong một con hẻm. Lão Lưu và một đồng đội có ID trò chơi là Vương Hầu, sau khi tốn chút thời gian, lặng lẽ đến đây. Hai người đứng ở đầu hẻm, lộ ra nửa người, nhìn nhà trọ môn cách đó không xa. Lão Lưu nói với Vương Hầu, bên kia là nhà trọ môn, chúng ta làm theo kế hoạch của hội trưởng, ta ngụy trang thành khách trọ, tiện thể nghe ngóng từ chủ nhà trọ xem có những ai đang ở, ngươi thì quan sát bí mật, xem có ai đang bí mật quan sát gần đây không. Hội trưởng nói, đối phương rất có thể để lại địa chỉ giả, người không ở trong đó, mà kỳ thực đang bí mật quan sát các đội chơi khác gần đây. Ta để lại địa chỉ thật. Bỗng nhiên, một giọng nói điềm tĩnh vang lên từ phía sau, cắt ngang lời của lão Lưu. Lão Lưu và đồng đội Vương Hầu đầu tiên là sững sờ, sau một khắc, hai người mãnh liệt quay người, đồng thời trong tay nhao nhao xuất hiện vũ khí. Nhưng Tô Lăng không biết xuất hiện từ lúc nào phía sau hai người, cũng đồng thời ra tay. Chỉ thấy Tô Lăng mở bàn tay, đẩy mạnh một chưởng, thuộc tính sức mạnh hơn 10 điểm trực tiếp tạo ra luồng khí lưu màu trắng. Với tốc độ sét đánh không kịp bưng tai, bịch một tiếng đẩy lão Lưu đập vào tường hẻm. Lực đạo to lớn, cộng thêm việc không kịp chuẩn bị, khiến lão Lưu, một người chơi cấp D, thuộc tính cơ thể đã được tăng lên gấp đôi người thường qua nhiều trận trò chơi, đập đầu vào tường, trực tiếp ngất đi. Lúc này, đồng đội của hắn, Vương Hầu, mới kịp ra tay, hai thanh dao găm trong tay bất ngờ xuất hiện, đâm thẳng vào bụng Tô Lăng. Nhưng Tô Lăng lại khẽ cười một tiếng, mặc kệ đối phương đâm trúng mình. Phập, phập, hai tiếng động trầm đục như cao su vang lên. Dao găm của người chơi tên Vương Hầu đâm vào bụng Tô Lăng, trực tiếp bị da của Tô Lăng chặn lại, căn bản không thể đâm thủng. Một màn này lập tức khiến Vương Hầu kinh hãi. Lúc này, Tô Lăng mới cười khẩy, tay phải lại mở ra thành chưởng, đẩy mạnh một chưởng vào ngực đối phương, trực tiếp đẩy đối phương bay ra xa mấy mét, bịch một tiếng rơi xuống đất. Sau đó, Tô Lăng mới điềm tĩnh nói, ta vốn có ý để các ngươi đến kết minh, không ngờ các ngươi lại chơi trò tiểu nhân này với ta, thôi được, nếu các ngươi không muốn kết minh, vậy thì chết đi. Dứt lời, liền muốn ra tay với lão Lưu đã ngất. Chờ một chút, xin chờ một chút. Người chơi bị đẩy bay ra xa mấy mét thấy vậy, không kịp lo đau đớn, vội vàng hét lớn, chúng ta chính là đến kết minh. Nghe đối phương nói, Tô Lăng đang chuẩn bị ra tay dừng lại, nhưng đầu nhìn đối phương, lạnh lùng nói, kết minh. Vừa rồi ta đã nghe hết những lời các ngươi nói, hắn điều tra trong bóng tối, ngươi bí mật quan sát, các ngươi kết minh như vậy sao? Khụ khụ khụ. Vương Hầu bò dậy, một chưởng mạnh của Tô Lăng khiến ngực khó chịu, ho khan vài tiếng nói, chúng ta không thể phán đoán tin chiêu mộ của ngươi là thật hay giả, tự nhiên cần điều tra trong bóng tối trước, quan sát xem có phải bẫy dập không, đây cũng là chuyện thường tình, không phải sao? Tô Lăng nghe xong, ra vẻ trầm ngâm suy nghĩ một lát, gật đầu, nói, ngươi nói cũng có lý. Tuy nhiên, hành vi điều tra, quan sát bí mật của các ngươi khiến ta có ấn tượng rất xấu, đổi lại là các ngươi một lòng thành ý, kết quả lại bị đối xử như vậy sẽ khó chịu, đây cũng là chuyện thường tình, đúng không? Cho nên, người này ta tạm giữ, ngươi về nói với hội trưởng của các ngươi, bảo hắn mang theo thành ý đến tìm ta đàm phán. Nếu không đến, vậy người này sẽ là phần thưởng phụ của ta. Nói xong, Tô Lăng một tay nắm lấy lão Lưu đang bất tỉnh, dễ dàng hất lên vai, rồi đi về phía nhà trọ môn. Thấy cảnh này, đồng tử Vương Hầu không khỏi co rút. Lão Lưu có thuộc tính cơ thể vượt xa người thường gấp đôi, cơ bắp phát triển, lại thêm thân hình nặng nề trong trò chơi này, tổng cộng lại ít nhất cũng hơn 200 cân.
Trọng lượng như vậy, đối phương lại có thể nhẹ nhàng nhấc lên, vác trên vai, lực lượng của người này e rằng cũng phải từ 5 điểm trở lên. Nghĩ đến đây, Vương Hầu căn bản không dám lên tiếng, chỉ có thể trơ mắt nhìn lão Lưu bị vác đi. Tuy nhiên, với tâm tính của người chơi, sau khi Tô Lăng rời đi, Vương Hầu vẫn không nhịn được cảm thán, lão Lưu ơi là lão Lưu, không ngờ gã đàn ông cục mịch như ngươi cũng có ngày bị người khác vác đi. Tiếc là trong trò chơi không có chức năng chụp ảnh, nếu không ta nhất định sẽ chụp cho ngươi toàn cảnh 360 độ không góc chết. Cảm thán xong, Vương Hầu rời khỏi con hẻm, trở về nhà trọ của họ, giống như lão Lưu, Vương Hầu cũng cẩn thận trên đường đi, xác nhận không có ai theo dõi phía sau, mới cuối cùng trở về nhà trọ. Tuy nhiên, vì hội trưởng và 3 người họ đều đi thăm dò con đường tăng cấp, tạm thời không có ở nhà trọ, Vương Hầu chỉ có thể đợi ở nhà trọ chờ họ trở về. Mãi cho đến chạng vạng tối, hội trưởng 3 người mới trở lại nhà trọ. Khi thấy Vương Hầu một mình trở về, hội trưởng lập tức nhíu mày, ý thức được điều không ổn, gã hỏi: "Sao ngươi lại về một mình? Lão Lưu đâu? Xảy ra chuyện gì?" "Vâng." Vương Hầu vẻ mặt nghiêm trọng gật đầu, "Chúng ta gặp phải cao thủ. Ta và lão Lưu mới đến đó, còn chưa kịp điều tra và quan sát, không biết người kia phát hiện chúng ta bằng cách nào, trực tiếp xuất hiện sau lưng chúng ta, một chưởng đẩy lão Lưu đập vào tường ngất xỉu." Lúc này, Vương Hầu kể lại toàn bộ sự việc, đồng thời thuật lại lời nói của Tô Lăng. Cuối cùng, Vương Hầu tò mò hỏi hội trưởng: "Các ngươi có thu hoạch gì không?" "Không có." Hội trưởng lắc đầu, trả lời vấn đề của Vương Hầu trước, thế giới kỳ ảo này nói là thần bí, nhưng dường như chỉ có những kỵ sĩ thánh đình được gọi là có năng lực siêu phàm. Còn lại quan trị an và mạo hiểm giả, lính đánh thuê đều chỉ là người thường, có chút kỹ xảo cận chiến thô ráp, không có năng lực đặc biệt gì. Chúng ta thăm dò rất nhiều người, đều không phát hiện có năng lực siêu phàm tồn tại, chỉ có khi đến gần tòa thánh bảo của thành phố này, nơi những kỵ sĩ thánh đình ở, thì bị ngăn cản, những kỵ sĩ thánh đình đó có tố chất cơ thể mạnh hơn người thường rất nhiều. Xảy ra xung đột sao? Vương Hầu kinh ngạc hỏi. Không có, hội trưởng lại trả lời, trên mặt có chút nghi hoặc, những kỵ sĩ thánh đình đó ngược lại rất lễ phép. 2 kỵ sĩ thánh đình trấn giữ ở cửa thánh bảo, khi thấy chúng ta muốn đi vào, tuy ngăn chúng ta lại, nhưng nói chuyện rất lễ phép, tươi cười. Người ta nói, giơ tay không đánh người đang cười, thấy họ khách khí như vậy, dù là NPC của thế giới trò chơi cũng khiến người ta không nỡ động thủ. Cho nên, ta chỉ để Lưu Tinh bắt tay với họ khi rời đi, thăm dò sơ qua sức mạnh của họ, nhưng sau đó phát hiện những kỵ sĩ thánh đình này không tầm thường. Vậy sao? Xem ra đây là thế giới mà kỵ sĩ thánh đình là chủ đạo. Vương Hầu suy tư nói. Hội trưởng lại lắc đầu, không thể kết luận sớm như vậy, hệ thống đã cho thông tin là thần bí, chắc chắn có yếu tố đó, chúng ta mới đến 4 ngày, kết luận bây giờ còn quá sớm. Thôi, không nói chuyện này nữa, nói về chuyện của ngươi đi. Nói đến đây, hội trưởng dừng một chút, rồi nhíu mày nói, theo miêu tả của ngươi, tố chất cơ thể của đối phương rất mạnh, nếu thật sự có thuộc tính sức mạnh từ 5 điểm trở lên, mà cơ thể hắn không có hiện tượng cao lớn hơn, vậy chứng tỏ thuộc tính nhanh nhẹn của người này hẳn là tương đương với thuộc tính sức mạnh. Thuộc tính cơ thể như vậy, chỉ dựa vào sức mạnh cơ thể để nghiền ép phó bản trò chơi, hẳn là có thể đạt trình độ điểm đánh giá trò chơi cấp B. Chỉ riêng điểm này mà nói, quả thực có thể cân nhắc hợp tác liên minh với đối phương, dù sao năng lực tác chiến cá nhân của đối phương rất mạnh. Còn về việc ngươi nói dao găm không thể đâm bị thương hắn, cần xem đối phương dùng sức mạnh cơ thể để chặn dao găm hay là mặc giáp mềm trong áo, điểm này rất quan trọng. Cá nhân ta cho rằng, đối phương hẳn là mặc giáp mềm trong áo, nếu chỉ dựa vào nhục thể mà chặn được đòn tấn công bằng dao găm của ngươi, vậy thì quá kinh khủng. Lực lượng và nhanh nhẹn của đối phương e rằng không chỉ có 5 điểm, mọi người căn bản không cùng đẳng cấp, đối phương muốn giết chúng ta căn bản không cần phiền phức như vậy. Đương nhiên, cũng có thể đối phương có được nhân vật mô hình đặc biệt nào đó, cần phải làm như vậy. Dù sao trên diễn đàn siêu duy sát, có những bài viết nói rằng, để đạt được điểm đánh giá cấp S, ngoài việc hoàn thành nhiệm vụ trò chơi một cách hoàn hảo, thì mức độ nhập vai cũng rất quan trọng. Nhưng cụ thể thật giả thế nào thì không biết, hơn nữa nhân vật mô hình cũng giống như độ khó trò chơi, quá ngẫu nhiên, căn bản không biết sẽ nhận được nhân vật mô hình nào. Có đôi khi nhiệm vụ trò chơi bản thân đã rất khó, dốc hết sức lực cũng chưa chắc hoàn thành được, còn đâu thời gian mà quan tâm đến nhân vật. Nói xong, hội trưởng lắc đầu. Những người xung quanh như Vương Hầu cũng rất đồng tình gật đầu. Độ khó của mỗi phó bản siêu duy sát là ngẫu nhiên, khi gặp nhiệm vụ đơn giản, còn có thể quan tâm đến nhân vật mô hình, nhập vai một chút. Nhưng khi gặp độ khó phó bản từ bình thường trở lên, người chơi có thể hoàn thành nhiệm vụ đã là tốt rồi, đâu còn tâm trí nào để ý đến những chuyện như nhân vật mô hình. Huống chi, nhiệm vụ lần này là hình thức nhiều người chơi khó, yêu cầu họ phải đưa cái gọi là thánh vật đến Thánh đình Thần Điện trong vòng 3 tháng. Ban đầu họ còn có chút ý định hoàn thành nhiệm vụ, nhưng sau khi thời cảnh, một người chơi cao thủ liên tục loại 4 đội trong 4 ngày, họ liền không còn ý định đó nữa. Chỉ muốn tìm con đường tăng thuộc tính bản thân trong phó bản, tăng được chút nào hay chút đó, coi như không uổng công chơi trò chơi này. Bởi vậy, mặc dù trên diễn đàn siêu duy sát có những bài viết về điểm đánh giá cấp S liên quan đến nhân vật mô hình, và được không ít người chơi cao thủ đồng tình, cũng chuẩn bị thử một phen, xem có thể đạt được điểm đánh giá cấp S trong truyền thuyết hay không. Nhưng đối với những người chơi trung cấp như họ, điểm đánh giá cấp S vẫn còn quá xa vời. So với cấp S, hoàn thành nhiệm vụ và tăng thuộc tính bản thân trong trò chơi thực tế hơn một chút.
Mà bây giờ, con đường nhiệm vụ trò chơi cũng bị chặn, họ chỉ muốn tìm con đường tăng thuộc tính bản thân, sau đó cố gắng hoàn thành nhiệm vụ, xem có thể giữ lại được chút thuộc tính nào không. Đương nhiên, nếu liên minh với đội ngũ mạnh, cùng nhau đối phó người chơi cao thủ thời cảnh kia, thì cũng không phải là không có khả năng hoàn thành nhiệm vụ. Đây cũng là lý do hội trưởng và những người khác cân nhắc hợp tác với đội ngũ đã đăng tin chiêu mộ. Vậy bây giờ chúng ta phải làm sao? Sau khi nghe hội trưởng phân tích, Vương Hầu nhíu mày hỏi, lão Lưu còn trong tay hắn, nếu không nói chuyện với đối phương, e rằng không ổn, sợ lão Lưu sau này sẽ có ý kiến. Nhưng nếu đi nói chuyện, hình như lại quá nguy hiểm, đối phương một mình đã mạnh như vậy, với thuộc tính cơ thể của chúng ta, hình như cộng lại cũng không đủ đối phương đánh. Nói xong, Vương Hầu cũng cảm thấy khó xử. Những người khác nghe xong, cũng nhíu mày. Tuy nhiên, hội trưởng suy tư một lát, nói, đàm phán là chắc chắn phải làm, đây chẳng qua là một trò chơi, không phải sinh tử thật sự, không thể làm lão Lưu lạnh lòng, cùng lắm thì chết rồi chơi lại ván khác. Tuy nhiên, cũng không thể dâng đầu người, phải chuẩn bị hai phương án, như thế này. Nói đến đây, gã nhìn về phía một đồng đội khác, một người đàn ông có dáng người cao lớn, nhưng hai mắt sắc bén, nói, Lưu Tình, ngươi đi tìm điểm cao thích hợp gần nhà trọ môn để mai phục, dùng thẻ vũ khí súng ngắm để mai phục, đến lúc đó ngươi nhìn ám hiệu của ta mà hành động. Được, nghe hội trưởng nói, người chơi tên Lưu Tinh kia đáp. Nhưng sau đó, người chơi này lại nghi ngờ nói, nếu đã dùng súng ngắm, sao không trực tiếp ám sát đối phương? Người chơi trung cấp cấp C, trải qua rất nhiều phó bản liên quan đến súng ống, thu được thẻ đạo cụ, thẻ vũ khí đã rất thực dụng, như các loại súng ống, lựu đạn, còn có các loại thẻ đạo cụ chức năng. Chỉ là, tỷ lệ thu được những thẻ đạo cụ vũ khí này quá nhỏ, cho đến nay, thẻ vũ khí súng ngắm là một trong những thẻ vũ khí quý giá nhất của đội họ. Bởi vậy, thấy hội trưởng dùng cả thẻ vũ khí súng ngắm, hắn rất tò mò tại sao không trực tiếp ám sát đối phương. Những người khác nghe xong, cũng có chung thắc mắc. Mà hội trưởng nhìn họ, cuối cùng dừng ánh mắt lại Lưu Tinh, nói, cho nên ta bảo ngươi nhìn ám hiệu của ta mà hành động. Nếu có cơ hội, ta tự nhiên sẽ bảo ngươi nổ súng thử giết đối phương, nhưng nếu thực lực của đối phương đúng như ta dự đoán, súng ngắm không đủ để đối phó với đối phương. Điểm này các ngươi thường xuyên lên diễn đàn siêu duy sát sẽ biết, thuộc tính tăng đến một trình độ nhất định, có thể tránh được đạn. Hơn nữa, điểm đánh giá trò chơi của đối phương cao hơn chúng ta, làm sao ngươi biết đối phương không có thẻ đạo cụ mạnh khác? Bảo ngươi mai phục, chẳng qua là để đối phương có chút kiêng dè, mục đích chính của chúng ta vẫn là đàm phán liên minh với đối phương, tiện thể cứu lão Lưu, không thể làm lão Lưu lạnh lòng, hiểu không? Nghe giải thích này, người chơi tên Lưu Tinh mới gật đầu, tỏ vẻ đã hiểu. Sau đó, hội trưởng bắt đầu sắp xếp việc đàm phán. Bởi vì bây giờ là buổi tối, ánh sáng không tốt, súng ngắm sử dụng rất hạn chế, nên mọi người quyết định ngày mai mới đi đàm phán. Cũng chính lúc họ đang bàn bạc việc đàm phán ngày mai. Bên phía nhà trọ môn, người kia là ai? Trần Toa Toa tắm rửa, thay quần áo mất mấy tiếng, khi tìm đến Tô Lăng, nhìn thấy lão Lưu bị Tô Lăng bắt về, trải qua mấy lần phản kháng định bỏ trốn, đều bị Tô Lăng đánh nằm xuống, cuối cùng vẫn mặt mày không phục, cô kinh ngạc hỏi. Trong mắt Trần Toa Toa chỉ là đi tắm, Tô Lăng bên này liền có thêm một người, điều này khiến Trần Toa Toa cảm thấy kỳ lạ. Mà nghe Trần Toa Toa hỏi, Tô Lăng còn chưa kịp nói chuyện, liền thấy lão Lưu vốn đang không phục, trong nháy mắt hai mắt sáng lên, cô em. Sau một khắc, vẻ mặt không phục của lão Lưu lập tức thay đổi, trở nên cười đùa, nói với Trần Toa Toa, chào cô em, anh là lão Lưu, người chơi của đội khác, tiện thể thêm bạn bè nhé. Anh có thể nói cho em biết vị trí và thông tin của đồng đội anh, để các em thắng. Lão Lưu thay đổi sắc mặt nhanh chóng, có chút dọa Trần Toa Toa không nói một lời trốn đến bên cạnh Tô Lăng. Nhìn Trần Toa Toa đứng bên cạnh Tô Lăng, lão Lưu lúc này mới tỉnh táo lại, ánh mắt đảo qua đảo lại giữa Tô Lăng và Trần Toa Toa, nhíu mày hỏi, hai người, quan hệ thế nào? Thấy lão Lưu như vậy, Tô Lăng lập tức suy tư. Trong trò chơi, con gái luôn là đối tượng được hoan nghênh. Kiếp trước hắn từng chơi một số game liên minh, vinh quang, thậm chí là sinh tồn, chỉ cần là người chơi nữ, tùy tiện dùng giọng nũng nịu nói vài câu, liền có thể thu hút một đống người theo đuổi. Hiển nhiên, đặc tính này, ở thế giới này cũng vậy. Mặc dù siêu duy sát hắn thấy là một thần bí đầy bất ngờ, hơn nữa có thể khiến hắn từ trạng thái thực vật dần dần tốt lên, cuối cùng thoát khỏi xiềng xích của nhân loại, mở ra tiến hóa ở tầng thứ sinh mệnh cao hơn. Nhưng đối với những người chơi chưa từng đạt điểm đánh giá cấp S, chưa tiếp xúc với siêu duy năng lượng, đây chỉ là một trò chơi bình thường mà thôi. Bởi vậy, trong này cũng tồn tại hiện tượng tồn tại ở đại đa số trò chơi. Khi không có con gái, mọi người đều nghiêm túc chơi trò chơi, nhưng khi con gái xuất hiện thì khác. Lão Lưu này hiển nhiên cũng là loại người có con gái liền bắt đầu không đứng đắn. Mà trong đầu Tô Lăng, lúc này vẫn đang hiển thị thông tin văn bản bản thân toàn chi, trực tiếp về việc hội trưởng và những người khác bàn bạc việc đàm phán ngày mai, các loại không thể làm lão Lưu lạnh lòng. Mà lão Lưu trong miệng những người này, giờ phút này lại không chút do dự bán đứng họ vì con gái. Trong lúc nhất thời, Tô Lăng cảm thấy, lão Lưu này, trong việc diễn dịch nhân vật kẻ bạc tình bạc nghĩa, dường như còn giỏi hơn hắn. Tuy nhiên, lão Lưu này rõ ràng đã kết hôn, mà còn muốn tán tỉnh lung tung trong trò chơi, Tô Lăng cảm thấy, hắn cần phải cho loại đàn ông cặn bã này một bài học.
Chỉ nghe hắn đáp lại câu hỏi của lão Lưu, điềm tĩnh trả lời, cô ấy là em gái ta. Trần Toa Toa và Tô Tĩnh là bạn học cấp 3 thân thiết, bây giờ quan hệ cũng rất tốt, hơn nữa còn từng giúp hắn, nói là em gái của hắn cũng không sai. Trần Toa Toa ở bên cạnh nghe vậy, nhìn Tô Lăng một chút, không nói gì. Quan hệ của Trần Toa Toa và Tô Lăng, quả thực chỉ có thể nói như vậy. Chẳng lẽ lại nói là bạn học cấp 3 của em gái, như vậy lộ ra khách sáo quá. Còn về việc tiến thêm một bước, bạn gái, vợ, tạm thời còn chưa đến mức đó. Nghĩ đến đây, Trần Toa Toa không khỏi có chút thẹn thùng cúi đầu, em gái. Lão Lưu nghe Tô Lăng nói, hai mắt lại sáng lên, trên mặt lại nở nụ cười đùa, cười hi hi hỏi Tô Lăng, anh vợ tốt. Mặt khác, thấy Trần Toa Toa bỗng nhiên cúi đầu, trong lòng lão Lưu khẽ động, anh trai cô ấy vừa mới nói quan hệ giữa họ, cô ấy lại không dám nhìn ta, chẳng lẽ cô em này cũng thích ta? Tô Lăng tuy không biết suy nghĩ trong lòng lão Lưu, nhưng nhìn nụ cười xấu xa trên mặt đối phương cũng có thể đoán được một hai. Nghe đối phương gọi anh vợ, hắn ra vẻ không vui, lạnh lùng hừ một tiếng, nói, ngươi ngứa ra phải không? Ta cảnh cáo ngươi không được gọi lung tung. Này, làm gì khách sáo thế, sớm muộn gì cũng là người một nhà thôi. Lão Lưu không biết xấu hổ cười nói. Tô Lăng cũng không dây dưa thêm về vấn đề này, mà nhìn về phía Trần Toa Toa, nói, Toa Toa, em về phòng trước đi, anh nói chuyện với hắn một chút. Có người ngoài ở đó, Trần Toa Toa không được hoạt bát như khi ở một mình với Tô Lăng. Hơn nữa vừa rồi Trần Toa Toa có chút suy nghĩ kỳ lạ, bởi vậy, khi đột nhiên nghe Tô Lăng gọi tên mình, Trần Toa Toa không khỏi xấu hổ lần nữa, không dám nhìn Tô Lăng, gật đầu, rồi rời khỏi phòng. Lão Lưu nhìn toàn bộ quá trình, không khỏi cười thầm, quả nhiên, không dám nhìn ta, còn bộ dạng thẹn thùng này, không phải thích ta thì là gì? Chẳng lẽ lại thẹn thùng vì anh trai cô ấy? Trong lòng lão Lưu càng thêm chắc chắn suy đoán của mình. Mà lúc này, Tô Lăng sau khi Trần Toa Toa rời phòng, điềm tĩnh nói, ngươi vừa nói có thể nói cho chúng ta biết vị trí và thông tin của đồng đội ngươi, thật không? Nghe Tô Lăng nói, lão Lưu lập tức thu lại nụ cười đùa, đi đến một chiếc ghế trong phòng ngồi xuống, sau đó bắt chéo chân, nói, điều này còn phải xem anh vợ. Có ý gì? Tô Lăng nhíu mày. Lão Lưu lại cười đùa, nói, anh để em gái anh thêm bạn với ta, sau đó nói cho ta biết sở thích của em gái anh, giúp ta theo đuổi, ta sẽ nói cho anh biết. Hừ, chỉ dựa vào những thứ này mà muốn theo đuổi em gái ta. Tô Lăng nghe vậy, hừ lạnh nói, em gái ta là hoa khôi của trường, muốn theo đuổi cô ấy, phải tăng giá. Ha ha ha, ta thích những người sảng khoái như anh vợ. Lão Lưu cười lớn nói, được, ta không những có thể nói cho anh biết vị trí và thông tin của hội trưởng bọn họ, còn có thể nói cho anh biết thuộc tính cơ thể của họ khoảng bao nhiêu, có những thẻ đạo cụ, thẻ vũ khí gì làm át chủ bài, như vậy được chưa? Như vậy, cũng tạm được. Nghe lão Lưu nói xong, Tô Lăng ra vẻ suy nghĩ một chút, rồi gật đầu. Cuối cùng, hắn nhìn lão Lưu, nói, ngươi bán đứng đồng đội, chẳng lẽ không sợ bọn họ đâm sau lưng ngươi sao? Biết được những thông tin này từ miệng lão Lưu, mà hắn vốn đã biết thông qua bản thân toàn chi, cũng coi như có logic, có thể lừa trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát, có lý do giải thích hợp lý cho hành động tiếp theo của hắn. Hai, tán gái mà, cần thiết thì đâm huynh đệ mấy nhát cũng không tránh được, bọn họ sẽ hiểu, ta cũng không phải chưa từng bị bọn họ đâm. Lão Lưu cười khoát tay, thôi, anh vợ đừng nói nhảm nữa, trước hết để em gái anh thêm bạn với ta đi. Tán gái nào có để con gái chủ động thêm bạn? Tô Lăng liếc mắt nói, ta có thể cho ngươi ID trò chơi, ngươi tự thêm, cùng lắm thì ta sẽ giúp ngươi là được. Ngô, cũng được. Lão Lưu suy nghĩ một chút, rồi gật đầu nói, vậy ID trò chơi của em gái anh là gì? ID của em ấy là Hải công tử. Tô Lăng cuối cùng tung ra chiêu bài, đưa ID của gã béo đã mua thẻ chuyển giới tính của hắn cho đối phương, nói, tuy nhiên em gái ta rất thẹn thùng. Vừa rồi ngươi cũng thấy rồi, cho nên nếu ngươi trực tiếp thêm em ấy có thể sẽ không đồng ý, ta dạy ngươi một chiêu, ngươi giả làm con gái thêm em ấy trước. Đợi nói chuyện quen rồi thì mới tiết lộ thân phận con trai của ngươi, đến lúc đó em ấy dù có để ý, nhưng đã nói chuyện với ngươi rồi, tự nhiên cũng sẽ không xóa ngươi. Anh vợ cao tay thật. Lão Lưu nghe Tô Lăng nói xong, giơ ngón tay cái lên, nhưng lập tức có chút nghi hoặc nói, tuy nhiên, Hải công tử, ID này sao không giống con gái? Con gái 17, 18 tuổi là như vậy. Tô Lăng điềm tĩnh trả lời, bây giờ con gái khi ở một mình, tư duy rất phát tán, ta còn từng gặp con gái lấy tên chuyên gia khoan giếng, cô gái này thích lấy những cái tên kỳ quặc. Em gái ta còn tốt, em ấy chỉ tưởng tượng mình là một công tử phong lưu, cho nên mới lấy cái tên này. 17, 18 tuổi. Lão Lưu căn bản không nghe lọt những lời khác của Tô Lăng, chỉ nghe được mấy chữ 17, 18 tuổi. Đối với loại đàn ông trung niên béo ú đã kết hôn như hắn, gái trẻ so với bất cứ thứ gì đều có sức hấp dẫn. Được rồi, đợi ra khỏi trò chơi này, ta sẽ thêm bạn với em gái anh. Lão Lưu cười hắc hắc nói. Trong trò chơi không thể nhận tin tức, cũng không thể thêm bạn, chỉ có thể đợi rời khỏi trò chơi. Hắn cũng không sợ Tô Lăng lừa hắn, dù sao trò chơi này sau khi bị loại sẽ thông báo ID của người chơi, hắn bán đứng đồng đội để đổi lấy sự giúp đỡ từ Tô Lăng, chứ không phải ID. Tô Lăng gật đầu, sau đó lại đánh giá tên này từ trên xuống dưới, nhíu mày nói, đúng rồi,
cách ăn mặc của ngươi thô kệch quá, em gái ta thích trai đẹp, ngươi có bộ quần áo nào đẹp trai, ngầu lòi không? Ách, nghe Tô Lăng nói, lão Lưu nhướng mày, suy nghĩ một chút, cắn răng nói, ta có một bộ trang phục đặc công, trên diễn đàn siêu duy sát công nhận là ngầu, không biết em gái của anh có thích không? Thích chứ, em gái ta sùng bái nhất là cảnh sát, nếu ngươi mặc bộ đồ đó xuất hiện trước mặt em ấy, tuyệt đối sẽ làm em ấy mê mẩn. Tô Lăng vừa cười vừa nói. Xem qua thông tin về cuộc đời của lão Lưu, hắn tự nhiên biết đối phương có đạo cụ gì. Lão Lưu nghe xong, lập tức hưng phấn đứng dậy, ta đi thay ngay đây. Tuy nhiên, Tô Lăng kịp thời đưa tay ngăn hắn lại, nói, vẫn là ngày mai đi, bây giờ muộn như vậy, thế giới kỳ ảo này lại không có đèn điện, đều là đèn dầu, ánh sáng không tốt, không làm nổi bật được vẻ đẹp trai của ngươi khi mặc bộ đồ tác chiến đó. Quan trọng nhất là, nếu đối phương thay đồ bây giờ, sẽ làm hỏng kế hoạch ngày mai của hắn. Được thôi. Lão Lưu bị lời nói có lý của Tô Lăng thuyết phục, cuối cùng không mặc bộ đồ tác chiến đó ngay bây giờ. Hắn tiếc nuối ngồi xuống, nói, vậy ta nói cho anh biết vị trí và thông tin của hội trưởng bọn họ trước. Một đêm này, có người vì không làm lạnh lòng huynh đệ, không tiếc mạng sống, biết rõ núi có hổ, hướng núi hổ mà đi. Cũng có người vì tán gái, không tiếc bạc tình, đâm sau lưng huynh đệ.